Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 우리를 사랑하시고 예수님의 피로 우리의 죄를 영원히 용서해 주신 하나님 아버지 감사드립니다. Chúng con giơ lời cảm tạ ơn Chúa là Cha của chúng con, cảm tạ ơn Chúa đã yêu thương chúng con và tha thứ cho tội lỗi của chúng con đời đời thông qua sự đổ huyết của Đức Chúa Giêsu. 그리스도의 사랑과 공의로 인간을 창조하시고 인간을 다스리시는 그 하나님의 역사하심에 감사드립니다. Chúng con giơ lời cảm tạ ơn Chúa là Đấng đã làm ra loài người chúng con và dẫn dắt lịch sử loài người của chúng con bằng tình yêu thương và sự công chính của Đức Chúa Trời. 우리가 무엇을 하든지 하나님의 영광을 위해서 하고 그 은혜에 보답하는 생활이 될 수 있도록 도와주셨어서 Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để chúng con làm gì cũng là làm vì vinh quang của Đức Chúa Trời và chúng con có thể sống một đời sống báo đáp được ân huệ đó. 우리가 복음과 함께 고난을 받고 복음에 합당하게 생활하며 복음을 위해서 수고할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để chúng con sống đón nhận khổ nạn cùng tin lành của Chúa. Chúng con sống một đời sống xứng đáng với tin lành và trong khổ nạn chúng con rao giảng với tin lành của Chúa. 저희가 이 복음의 현장에서 쓰임 받기를 원합니다. Và chúng con mong muốn được Chúa sử dụng trong công việc rao giảng với tin lành của Chúa. 자기를 깨끗하게 하면 주인의 쓰심에 합당하다고 말씀하신 우리 주님, 정말 우리가 깨끗하게 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Như Chúa đã nói, nếu như bản thân chúng con được thánh sạch thì Chúa sẽ sử dụng chúng con. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để bản thân chúng con được thánh sạch. 외국에서 복음과 함께 고난을 받으시는 선교사님들과 그 가정 그리고 형제 자매님들을 위해서 기도드립니다. Chúng con cũng cầu nguyện cho các nhà truyền giảng đang vất vả ở bên nước ngoài để rao giảng về tin lành của Chúa, cùng gia đình của các nhà truyền giảng và các anh chị em ở trong hội thánh. 세계 선교가 은혜 가운데 이루어지고 이 땅 베트남에도 복음이 알려지기를 간절히 기도드립니다. Chúng con khao khát cầu nguyện xin Chúa người giúp đỡ để tin lành của Chúa được rao giảng ở trên khắp thế giới cũng như đất nước Việt Nam của chúng con. 이 시간 우리에게 말씀을 주시고 은혜를 주시옵소서. Nguyện xin Chúa ở thì giờ này người ban chúng con lời của Chúa và ân huệ của người. 저의 입술에 말씀을 주셔서 오직 말씀만이 진리의 말씀만이 나타날 수 있기를 원합니다. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ và ở cùng với môi miệng với người rao giảng về lời của Chúa để chỉ có lời của Chúa, lời của chân lý được xuất hiện. 전하는 자의 말을 도와주시고 듣는 분들의 마음속에 교훈과 감동을 주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ ở cùng môi miệng với người rao giảng về lời của Chúa cũng như ban tấm lòng cảm động cho những người lắng nghe. 우리가 이 말씀을 듣고 잊어버리는 것이 아니라 행하는 사람이 될 수 있기를 원합니다. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để khi lắng nghe về lời của Chúa chúng con không quên đi mà hành động theo điều dạy dỗ chúng con. 그리고 연약하며 또 큰 병으로 아프고 또 신앙생활을 하지 못하는 또 이 시간 다른 곳에 있는 우리 형제 자매들 주님의 은혜 가운데 도와주시고 또 주님만을 바라보며 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Và nếu như trong số anh chị em của chúng con còn có những người đau yếu ớt và đời sống đức tin cũng yếu ớt và cũng có những sức khỏe yếu vì bệnh tật ạ. Cho dù anh chị em của chúng con ở nơi đâu, nguyện xin Chúa ngài cũng gìn giữ anh chị em của chúng con và ban cho cái tâm lòng luôn hướng đến Chúa. 그리고 오고 있는 발걸음이 있다면 재촉하여 주시고 또 안전하게 지켜 주시옵소서. Và nếu như có những bước chân đang đến đây, nguyện xin Chúa ngài gìn giữ bước chân của các anh chị em chúng con đến nơi an toàn. 이 시간 우리에게 교제와 말씀의 은혜를 주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài ban chúng con lời của Chúa cũng như ân huệ của Chúa trong thời giờ này. 하나님 도와주세요. Nguyện xin Cha ngài giúp đỡ. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 요한복음 10장 28절입니다. Chúng ta cùng mở sách Răng đoạn 10 câu 28 ạ. 자, 요한복음 10장입니다. Sách Răng đoạn 10 ạ. 자, 163쪽입니다. Trang 123. 자, 28절, 자, 29절. 네. 제가 읽어 올리겠습니다. Câu 28, câu 29 牧sư sẽ đọc ạ. 내가 저희에게 영생을 주노니 영원히 멸망치 아니할 터이요 또 저희를 내 손에서 빼앗을 자가 없느니라. 저희를 주신 내 아버지는 만유보다 크심에 아무도 아버지 손에서 빼앗을 수 없느니라.
Ta ban cho chúng sự sống đời đời, chúng chẳng hư mất bao giờ và chẳng ai cướp được chúng khỏi tay ta. Cha ta đấng vĩ đại hơn tất cả đã cho ta những trên ấy và chẳng ai cướp được chúng khỏi tay cha. 네. 안녕하세요. Xin chào ạ. 네. 또 지난 한 주간 평안하셨습니까? Anh chị em có bình an trong tuần vừa qua không ạ? 네. 또 어제까지 또 한 주간 우리는 성경 강연회를 했습니다. Hội thánh của chúng ta đã có hội thảo kinh thánh cho đến ngày hôm qua. 일주일 동안 말씀을 드리고 또 이 집회를 할 수 있도록 허락하신 또 안전하게 보호해 주시고 지켜 주신 하나님께 감사드립니다. Trước tiên xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa đã ban chúng ta có cơ hội cũng như đã gìn giữ bảo vệ chúng ta để chúng ta có được truyền giảng trong vòng một tuần diễn ra tốt đẹp ạ. 그동안 기도 집회를 위해서 기도해 주신 모든 분들께 감사드립니다. Và cũng xin cảm tạ tất cả các anh chị em, những người đã cùng cầu nguyện trong đợt truyền giảng vừa qua và vất vả cho đợt truyền giảng vừa rồi. 1월 대전도 집회는 이제 오늘 오전 말씀으로 이제 끝납니다. Và đợt truyền giảng của tháng 1 là đợt truyền giảng lần này sẽ kết thúc trong buổi sáng ngày hôm nay. 오늘 말씀을 통해서 정말 구원과 또 그 믿음이 확실해지기를 바랍니다. Và thông qua cái bài học ngày hôm nay, những anh chị em mới có thể chắc chắn về đức tin và sự cứu rỗi của mình. 우리가 피곤하지만 말씀을 잘 들으시기를 부탁드립니다. Và cho dù hơi mệt một chút, thế nhưng mong rằng anh chị em hãy lắng nghe thật tốt ạ. 자, 28절 câu 28 ạ. 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 내가 저희에게 영생을 주노니 영원히 멸망치 아니할 터이요 또 저희를 내 손에서 빼앗을 자가 없느니라. 네. 여기 위에 선풍기 좀 꺼주실래요? 여기 위에. Anh Thắng tắt cho em cái quạt ở đây ạ. 네. 네. 자, 28절에 내가 저희에게 영생을 주노니라고 말씀하십니다. Ở trong câu 28 có nói rằng ta ban cho chúng sự sống đời đời. 네, 하나님은 나에게 영생을 주십니다. Đức Trời ban chúng ta sự sống đời đời. 하나님은 나를 사랑하시고 또 나에게 영생을 주시기를 원하십니다. Đức Trời yêu thương chúng ta và cũng muốn ban chúng ta sự sống đời đời. 하나님은 나를 왜 사랑하실까요? Tại sao Đức Trời lại yêu thương chúng ta? 하나님의 모습을 닮은 영혼이 우리 속에 있기 때문입니다. Bởi vì bên trong chúng ta có linh hồn giống với hình ảnh của Đức Trời. 네. 우리 영혼은 죽지 않습니다. Và linh hồn của chúng ta không chết. 물론 우리 몸은 죽으면 흙이 되고 썩고 없어집니다. Đương nhiên, nếu như thể xác của chúng ta chết thì chúng ta sẽ bị hư nát và chúng ta sẽ trở về với bụi đất, chúng ta sẽ trở thành bụi đất và biến mất. 그러나 우리가 한번 죽으면 우리 속에 있는 영혼은 나갑니다. Thế nhưng nếu như chúng ta chết đi thì linh hồn có ở bên trong chúng ta sẽ ra ngoài ạ. 그리고 하나님을 보고 만납니다. Và linh hồn này lúc này sẽ lên gặp Đức Trời. 우리 영혼은 영원히 살잖아요. Bởi vì linh hồn của chúng ta sống đời đời ạ. 그래서 욥기 19장 26절 나의 이 가죽 이것이 썩은 후에 내가 육체 밖에서 하나님을 보리라. Vì thế nên trong sách Gióp đoạn 19 câu 26 có nói rằng là với xác thân này tôi vẫn thấy Đức Trời, cho dù da thịt tôi tan nát, với xác thân này tôi vẫn thấy Đức Trời. 나의 피부와 조직이 무너지면 우리는 죽습니다. Cho dù da thịt tôi tan nát ạ, và nói với việc da thịt tan nát tức là chúng ta chết đúng không ạ? 그러면 우리 영혼은 더 이상 이 집에서 살 수가 없습니다. Vậy thì bây giờ linh hồn của chúng ta sẽ không thể sống ở trong ngôi nhà này nữa. 그러면 이 영혼이 이제 우리 몸에서 나가죠. Và khi này linh hồn của chúng ta sẽ rời khỏi thể xác của chúng ta. 그리고 내가 육체 밖에서 하나님을 보리라. Và với xác thân này chúng ta sẽ nhìn thấy Đức Trời. 우리는 하나님 앞에 반드시 서게 됩니다. Và chắc chắn rằng chúng ta sẽ phải đứng trước Đức Trời. 히브리서 9장 27절 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요 그 후에는 심판이 있으리니. Trong sách Hebrew đoạn 9 câu 27 có nói rằng theo như đã định loài người phải chết một lần và sau đó là sự phán xét. 우리는 한 번 죽는 것은 하나님이 정하신 겁니다. Và theo như đã định thì loài người chúng ta phải chết một lần do Đức Trời đã định ra. 우리는 죽습니다. Chúng ta sẽ chết ạ. 언젠가는 죽겠지요. Một ngày nào đó chúng ta sẽ chết. 그리고 우리는 나중 일을 알지 못합니다. Và chúng ta sẽ không thể nào biết được chuyện xảy ra trong tương lai. 어제
공 차는 거 보셨습니까? Ngày hôm qua chúng ta có xem trận đấu không ạ? Trận chung kết ạ? 네. 네. đúng rồi. 네. 그 우리 그 이제 베트남 선수들이 잘했잖아요. Các cầu thủ Việt Nam đá rất là tốt ạ. 4강에 들어가고 Đã vào được 또 chung 어제는 kết 결승 경기를 했습니다. và bán kết vào ngày hôm qua lại đến chung kết ạ. 근데 그 막 나중에 끝나기 1분 전에 한 골을 먹었잖아요. Thế nhưng chỉ ngay mấy giây trước khi trận đấu kết thúc ạ là chúng ta đã bị thua. 끝까지 잘했는데 마지막에 1점을 뺏겼습니다. Đội bóng của chúng ta đã làm tốt đến cùng ạ. Thế nhưng ở trong vài giây cuối cùng chúng ta lại bị thua. 1분 전에 한 골을 들어갈 거를 누가 알았겠습니까? Có ai biết được cái điều này hay không ạ? Có ai biết được là ngay mấy phút cuối cùng thôi, 1 phút cuối cùng thôi chúng ta sẽ bị thua bởi quả bóng cuối cùng ạ? 아무도 몰랐잖아요. Không một ai biết điều đó đúng không ạ? 물론 그 경기는 이길 때도 있고 질 때도 있습니다. Tuy nhiên thì ở trong trận đấu ạ, có những lúc thắng và cũng có những lúc thua. 네. 그들은 썩을 면류관을 위해서 운동을 하지만 정말 우리는 이 썩지 않는 면류관을 위해서 신앙생활을 하잖아요. Và những người đó là chiến đấu vì một cuộc đấu với những mão miệng hay hư nát, nhưng chúng ta là chiến đấu vì một cuộc đấu của những mão miệng không hài hư nát. 네. 우리는 그 방송을 보면서 또 좀 교훈을 받으면 Và 좋겠습니다. mong rằng thông qua trận đấu ngày hôm qua chúng ta cũng có được bài học. 아, 공 잘 찬다라고만 생각하지 말고 Chúng ta đừng suy nghĩ, chúng ta đừng chỉ suy nghĩ đến việc đó là chúng ta bị thua. 우리가 졌다라고 슬퍼하지만 말고 Chúng ta cũng đừng quá buồn về việc chúng ta bị thua. 우리 구원받은 그리스도인은 그런 거를 보면서 또 신앙적으로 연결을 해보면 이렇게 교훈이 되죠. Khi mà những người nhận được sự cứu rỗi chúng ta xem những cái đó và chúng ta liên kết với đời sống đức tin của chúng ta thì chúng ta sẽ nhận được bài học. 네. 그래서 아무튼 우리는 그 나중 일을 알 수가 없다는 겁니다. Tức là chúng ta bài học ở đây đó là chúng ta sẽ không thể biết được chuyện sẽ xảy ra ở trong tương lai. 나는 언제 죽을 줄 모릅니다. Chúng ta không biết được rằng khi nào chúng ta sẽ chết. 요즘은 10살 아이도 암으로 죽습니다. Và dạo gần đây kể cả những đứa bé, những đứa trẻ 10 tuổi thôi nó cũng có thể chết vì bệnh ung thư. 우리가 세마이 타고 가다가 죽을 수도 있습니다. Hoặc là khi chúng ta đi xe máy thì chúng ta cũng có thể gặp tai nạn và chết. 큰 병에 걸릴 수도 있고 Hoặc là chúng ta có thể bị mắc bệnh, 큰 bị mắc bệnh 사고를 nặng. 당할 수도 있고 Chúng ta có thể bị tai nạn giao thông lớn. 그래서 우리는 내일 일을 자랑할 수가 Vì thế 없습니다. nên là chúng ta không thể khoe khoang về chuyện ngày mai được. 그런데 우리가 언젠가는 죽는데 그 인간의 죽음은 하나님이 정하신 겁니다. Con người của chúng ta một ngày nào đó sẽ chết và cái sự chết đó là do Đức Trời đã định ra. 그리고 영원한 세상이 있기 때문에 이 영생을 얻어야 우리 영혼은 만족합니다. Và bởi vì có thế gian đời đời, thế nên cái linh hồn này của chúng ta phải đón nhận được điều đó thì chúng ta mới hạnh phúc. 우리의 좁은 이 마음은 어떤 물질로도 채워지지 않습니다. Và cái tấm lòng này của chúng ta, cho dù có nhiều vật chất đến đâu, nó cũng không thể được lấp đầy. 아무리 맛있는 음식을 많이 먹어도 Cho dù chúng ta có ăn nhiều món ăn ngon đến đâu, 월급을 많이 받아도 hay là cho dù chúng ta có nhận được nhiều tiền lương đến đâu, 그리고 공부를 많이 해도 hay cho dù chúng ta có học tập nhiều đến đâu, 우리 영혼에 만족은 없습니다. thì linh hồn của chúng ta cũng không thể thỏa mãn. 물론 잠깐의 즐거움은 있을 수 있겠죠. Đương nhiên thì cũng có thể có niềm hạnh phúc và niềm vui tạm thời ạ. 그러나 그거는 영원하지 않습니다. Thế nhưng những điều đó không phải là đời đời. 네. 풍요로움과 화려한 그 생활이 우리의 그 영혼의 부족함을 채워주지는 못한다는 거예요. Cái đời sống với nhiều vật chất, đời sống với sự hào nhoáng, nó cũng không thể nào lấp đầy được sự thiếu sót ở trong tấm lòng của chúng ta, ở trong linh hồn của chúng ta. 우리의 그 정욕과 욕심은 또 그 육신은 만족하지 못합니다. Chúng ta sẽ không được thỏa mãn về những ham muốn của thể xác, về những dục vọng của thể xác. 우리가 주면 더욱 달라고 하는 것이 우리의 육신의 생각입니다. Và đây chính là cái suy nghĩ về thể xác của chúng ta. Nếu như có ai đó cho chúng ta lại muốn được đón nhận nhiều hơn. 그래서 우리 영혼은 하나님이 주시는 이 생명, 영원한 생명을 얻을 때 만족할 수 Vì 있습니다. thế nên là linh hồn của chúng ta chỉ khi được đón nhận cái linh hồn mà Đức Trời ban cho chúng ta, linh hồn đời đời đó thì chúng ta mới được thỏa mãn.
우리의 영혼이 있다는 것은 영원한 세상이 있다는 것입니다. Chúng ta có linh hồn, tức là có một thế gian đời đời. 그래서 우리는 준비를 해야 Vì 됩니다. thế nên chúng ta cần phải chuẩn bị. 예. 하나님은 나에게 영생을 주시는데 그 영생을 얻으셨습니까? Đức Trời ban chúng ta sự sống đời đời. Thế nhưng mọi người đã nhận được cái sự sống đời đời đó hay chưa ạ? 네. 하나님은 살아계시고 성경은 사실입니다. Đức Trời thực sự tồn tại và Kinh Thánh là sự thật. 그리고 천국과 지옥이 있습니다. Và có thiên đàng và địa ngục. 그 천국과 지옥하는 기준은 무엇일까요? Và tiêu chuẩn để cho chúng ta được lên thiên đàng hoặc phải trở về địa ngục là gì ạ? 요한복음 3장 Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 3, 3절입니다. câu 3. 삼절 우리 함께 읽으시겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 예수께서 대답하여 가라사대 진실로 진실로 내게 이르노니 사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없느니라. 자, 예수님이 말씀하셨습니다. Đây là lời nói của Đức Chúa Giêsu ạ. 사람이 거듭나지 아니하면 하나님 나라를 볼 수 없느니라. Nếu một người không được sinh lại thì không thể nào thấy được vương quốc của Đức Trời. 예. 천국 가는 기준은 거듭남입니다. Tiêu chuẩn để chúng ta có thể được lên thiên đàng đó chính là sự sinh lại. 거듭나면 예, 하나님 나라를 볼 수 있어요. Nếu như chúng ta được sinh lại thì chúng ta có thể nhìn thấy được vương quốc của Đức Trời. 천국 갑니다. Chúng ta được lên thiên đàng. 예. 그러나 거듭나지 않으면 하나님 나라를 볼 수 Thế 없습니다. nhưng nếu như chúng ta không được sinh lại thì chúng ta sẽ không thể nào nhìn thấy được vương quốc của Đức Trời. 지옥 갑니다. Chúng ta sẽ phải trở về địa ngục ạ. 그래서 이 천국 가는 기준은 죄가 많고 적은 것이 아닙니다. Vì thế nên tiêu chuẩn để chúng ta được lên thiên đàng không phải là chúng ta nhiều hay là ít tội lỗi, 거듭나고 거듭 안 나는 그 두 가지입니다. mà tiêu chuẩn ở đây có hai điều, đó là chúng ta có được sinh lại hay là không. 교회를 가고 또 헌금을 많이 하고 열심히 한다고 천국 가는 게 아닙니다. Không phải là chúng ta cứ đến hội thánh chăm chỉ, chúng ta thực hiện đời sống đức tin chăm chỉ và chúng ta dâng hiến thật nhiều thì chúng ta sẽ được lên thiên đàng đâu ạ. 착한 일을 많이 한다고 해서 천국 가는 것이 아닙니다. Và cũng không phải chúng ta cứ làm nhiều việc thiện chúng ta sẽ được lên thiên đàng. 로마서 10장 17절 그러므로 믿음은 들음에서 나며 들음은 그리스도의 말씀으로 말미암았느니라. Và trong sách Roma đoạn 10 câu 17 có nói rằng đức tin đến từ việc chúng ta nghe. 그 믿음이 있다면 그 믿음이 있을 때 천국 갈 수 있는 겁니다. Nếu như chúng ta có đức tin đó, khi chúng ta có đức tin đó thì chúng ta có thể lên được thiên đàng. 그 믿음은 들음에서 나온다라고 말씀하셨습니다. Và đây Chúa có nói với chúng ta rằng đức tin đến từ việc chúng ta nghe. 그리스도의 말씀을 들으면 구원을 받습니다. Nếu như chúng ta nghe về lời của Đấng Christ thì chúng ta nhận được sự cứu rỗi. 그리스도는 예수님이시잖아요. Và Đấng Christ ở đây chính là Đức Chúa Giêsu. 그러니까 예수님의 말씀을 들으면 우리는 구원을 받습니다. Tức là nếu như chúng ta lắng nghe về lời của Đức Chúa Giêsu thì chúng ta sẽ nhận được sự cứu rỗi. 그래서 믿음은 착한 일에서 나며라고 말씀하지 않으셨습니다. Vì thế nên Chúa không có nói chúng ta rằng là đức tin đến từ việc chúng ta làm việc thiện. 믿음은 열심에서 나며라고 말씀하지 Hay Chúa 않으셨습니다. không nói chúng ta rằng đức tin đến từ việc chúng ta sống chăm chỉ. 믿음은 헌금에서 나며라고 말씀하지 않으셨습니다. Hay Chúa không nói chúng ta rằng đức tin đến từ việc chúng ta dâng hiến đầy đủ ạ, dâng hiến 믿음은 nhiều. 들음에서 나며라고 Mà 말씀하신 Chúa 거예요. nói với chúng ta rằng đức tin đến từ việc chúng ta nghe. 그래서 우리가 이 말씀을 잘 들으면 우리 영혼이 살아납니다. Vì thế nên nếu như chúng ta lắng nghe thật tốt ạ, thì linh hồn của chúng ta sẽ được sống lại. 내가 저희에게 영생을 주노니 Ta ban cho con sự sống đời đời. 하나님은 나에게 영생을 주시고 우리는 그걸 얻어야 됩니다. Đức Trời ban chúng ta sự sống đời đời và chúng ta cần phải đón nhận được điều đó. 영생을 얻은 사람은 영혼이 멸망하지 Những người 않습니다. đón nhận được sự sống đời đời sẽ không bị hủy diệt. 영생을 얻은 사람은 천국에 갑니다. Và những người đón nhận được sự sống đời đời sẽ được lên thiên đàng. 다시 요한복음 10장 Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 10 ạ, 28절입니다. câu 28 ạ. 저희를 내 손에서 빼앗을 자가 없느니라. Và chẳng ai cướp được chúng khỏi tay ta. 하나님의 손에서 구원받은 사람을 빼앗을 수는 없습니다. Không có ai có thể cướp được những người nhận được sự cứu rỗi khỏi tay Đức Trời. 하나님의 손은 가장 확실하고 안전합니다. Bởi vì tay của Đức Trời là chính xác và an toàn nhất. 우리가 이 말씀을 들으면 확신이 나오잖아요. Bởi vì khi mà chúng ta lắng nghe về lời của Chúa thì lúc này chúng ta có sự chắc chắn. 하나님은 창조주이십니다. Đức Trời là đấng sáng tạo 그분이 나를 붙잡고 계시잖아요. và đấng đó đang nắm chặt lấy chúng ta.
하나님이 나를 붙잡고 계시기 때문에 나는 확실하고 네, 정말 가장 확실하고 평안이 있습니다. Và bởi vì Đức Chúa Trời đang nắm chặt lấy chúng ta, thế nên chúng ta cũng có sự chắc chắn và chúng ta cũng có sự bình an. 하나님이 주시는 이 영생은 영원한 약속입니다. Và linh hồn mà Đức Chúa Trời, sự sống đời đời mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta, đây chính là lời hứa đời đời. 그래서 우리는 예수님의 피로 영원한 죄 용서를 받았다는 사실을 믿습니다. Thế nên chúng ta mới tin vào sự thật đó là Đức Chúa Giêsu đã phải đổ huyết và nhờ vào huyết của Đức Chúa Giêsu mà chúng ta được tha thứ về tội lỗi đời đời. 우리는 영원한 속죄를 압니다. Chúng ta biết đến sự cứu chuộc đời đời. 누가복음 1장 77절입니다. Sách Luca đoạn 1 ạ, câu 77 ạ. 누가복음입니다. Luca 네, 구약 88쪽입니다. trang 70 ạ. 네. 선포기 좀 들어요. 선포기 좀 들어요. 네, 77절 우리 함께 읽겠습니다. Câu 77 chúng ta cùng đọc ạ. 주의 Để dân Ngài nhờ sự tha tội mà biết sự cứu rỗi. 구원을 알게 하리니. 네. 이 구원을 받는다는 것은 죄의 용서를 받는 것입니다. Việc nhận được sự cứu rỗi chính là việc chúng ta được tha thứ về tội lỗi. 네. 우리는 이 구원을 알고 우리의 죄를 용서받아야 됩니다. Và chúng ta cần phải biết đến sự cứu rỗi này, chúng ta cần phải được tha thứ về tội lỗi. 자, 우리는 죄 때문에 영원히 멸망할 수밖에 없었던 운명이었습니다. Chúng ta đáng nhẽ là những vận mệnh ạ, vì tội lỗi của bản thân mình mà chúng ta phải bị hủy diệt đời đời. 자, 우리가 생각해 볼게요. Chúng ta hãy cùng thử suy nghĩ ạ. 우리의 영혼을 영원한 불구덩이에서 이렇게 건져주는 것이 구원입니다. Việc Chúa đã cứu vớt chúng ta khỏi hồ lửa với sâu bọ đời đời, đây chính là sự cứu rỗi. 우리는 죽으면 영원한 멸망, 지옥으로 떨어집니다. Bởi vì nếu như chúng ta chết đi thì chúng ta sẽ phải vào địa ngục với hồ lửa đời đời. 근데 그 불과 유황이 타는 그 불구덩이에서 나를 건져주시는 겁니다. Thế nhưng bây giờ Chúa cứu rỗi chúng ta, tức là Chúa cứu vớt chúng ta khỏi địa ngục, khỏi nơi có hồ lửa và có lưu hình đời đời. 그 구원은 하나님의 선물입니다. Và sự cứu rỗi đó là món quà của Đức Chúa Trời. 우리가 한 것이 없습니다. Chúng ta không có làm cái gì cả, 예수님이 다 하신 거잖아요. mà Đức Chúa Giêsu đã làm tất cả. 그리고 나에게 공짜로 주셨잖아요. Và Chúa cũng ban chúng ta một cách miễn phí. 예수님은 나의 죄값을 지불하시고 나를 불구덩이에서 구해주셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã trả giá cho tội lỗi của chúng ta và Chúa cũng đã cứu vớt chúng ta khỏi địa ngục. 에베소서 Ephesos ạ, 2장 đoạn 2, 8절. câu 8 ạ. 우리 함께 읽으시겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 너희가 그 은혜를 인하여 믿음으로 말미암아 구원을 얻는다니 이것이 너희에게서 난 것이 아니요 하나님의 선물이라. 네. 우리는 그 은혜로 구원을 얻었습니다. Vì nhờ ân điển bởi đức tin mà anh em được cứu. 네. 은혜는 아무 대가 없이 받는 거잖아요. Ân điển ở đây, ân huệ ở đây, tức là chúng ta không cần phải trả một cái giá nào cả, nhưng chúng ta được nhận một cách miễn phí. 예수님이 나를 위해서 십자가에서 죽으셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã phải vì chúng ta mà chết ở trên thập tự giá. 예수님이 나 때문에 피를 흘리셨습니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã vì chúng ta mà phải đổ huyết. 예수님이 나를 대신해서 돌아가셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu cũng đã vì chúng ta mà đã mất 나의 죄를 용서하시기 위해서. để tha thứ cho tội lỗi của chúng ta. 그것이 은혜입니다. Và đó chính là ân điển. 그리고 그 예수님의 피가 나의 죄를 영원히 용서했다는 그 사실을 믿음으로 우리는
구원을 얻은 거예요. Và chúng ta nhận được sự cứu rỗi chính là vì chúng ta tin vào sự đổ huyết của Chúa Giêsu. Nhờ vào sự đổ huyết của Chúa Giêsu mà chúng ta được tha thứ về tội lỗi. 구원은 나에게서 나온 것이 아닙니다. Sự cứu rỗi không phải là đến từ chúng ta 하나님의 선물입니다. mà là món quà của Đức Chúa Trời. 그래서 9절에요. Vì thế câu 9 ạ, 읽겠습니다. chúng ta cùng đọc ạ. 행위에서 Cũng 난 không 것이 do việc làm của anh em để không ai có thể tự hào. 함이니라. 우리가 한 것이 아니라는 거예요. Ở đây không phải là việc làm do chúng ta làm. 그러므로 우리는 자랑할 것이 없습니다. Vậy thì chúng ta cũng không có điều gì để tự hào. 그래서 우리는 그 사랑이 사랑 가운데 자랑하지 않는 것이 사랑이잖아요. Vì ra cái tình yêu thương chính là chúng ta sống và không có sự khoe khoang. 우리 신앙생활 가운데 정말 그 예수님의 마음과 인격이 이루어져야 됩니다. Và trong đời sống đức tin của chúng ta cũng cần phải thực sự có tấm lòng cũng như có nhân cách, có tính cách dần dần giống với Đức Chúa Giêsu. 그 은혜를 받은 사람은 마음이 넓어집니다. Và những người đón nhận được ân huệ đó thì tấm lòng của họ sẽ mở rộng ra. 그리고 그 은혜를 받은 사람은 마음이 부드러워집니다. Và khi này những người nhận được ân huệ của Chúa, tấm lòng của họ sẽ trở nên mềm mại. 그래서 그 은혜를 받은 사람은 온유하고 겸손합니다. Vì thế những người đón nhận được ân huệ đó sẽ có tấm lòng nhu mì và khiêm nhường. 그래서 그 사람은 낮아지고 정말 낮아지는 거예요. Và người đó sẽ trở nên hạ mình xuống và càng hạ mình hơn nữa. 그래서 교만이 아니고 겸손한 사람이 됩니다. Vì thế nên người này không phải là kiêu ngạo mà là một người khiêm tốn ạ. 그래서 그 사람은 자랑할 것이 없는 거예요. Người này không có điều gì đáng để khoe khoang. 나서지도 않습니다. 이렇게 막 앞에서 이렇게 막 이렇게 움직이지 않습니다. Và không bao giờ muốn đứng đầu, đứng ở đằng trước để dẫn dắt. 오직 그리스도 십자가만 자랑할 뿐입니다. Và chỉ có thể khoe khoang về thập tự giá của Đức Chúa Giêsu. 나의 소망은 하나님이시기 때문입니다. Bởi vì niềm hy vọng của chúng ta chính là Đức Chúa Trời. 우리가 자랑할 것은 이 복음밖에 없잖아요. Chúng ta có điều để khoe khoang và đó chỉ có thể đó là phúc âm của Chúa. 우리가 뭐 내가 예쁘다고 자랑하겠습니까? Chúng ta có đáng khoe khoang vì việc chúng ta xinh đẹp hay không ạ? 아니면 내가 뭐 공부를 많이 했다고 자랑하겠습니까? Hay là chúng ta khoe khoang vì việc chúng ta học tập nhiều? 내가 뭐 돈이 많다고 자랑하겠습니까? Hay là chúng ta khoe khoang vì việc chúng ta có nhiều tiền? 아니잖아요. Không đúng ạ. 하나님이 가지신 것이 가장 많으신 분이십니다. Đức Chúa Trời là đấng mang theo nhiều thứ nhất. 하나님은 최고의 과학자이고 수학자이며 예술가이십니다. Đức Chúa Giêsu ạ, Đức Chúa Trời ạ, vừa là đấng mà một là nhà khoa học vĩ đại nhất, cũng như nhà lịch sử ạ, hay là nghệ thuật vĩ đại nhất. 우리는 그분 앞에 자랑할 것이 아무것도 없는 거예요. Và đứng trước đấng như vậy, chúng ta không có điều gì đáng để khoe khoang. 내가 뭐 안다고 해서 그리고 가졌다고 해서 잘난 척하면 안 됩니다. Chúng ta đừng có khoe khoang là việc chúng ta biết một cái điều gì đó, hay là chúng ta có cái gì đó. 우리는 나에게 주어진 일을 하고 묵묵히 그 길을 걸어가면 되는 겁니다. Chúng ta chỉ cần làm công việc mà Chúa ban cho chúng ta và chúng ta cứ đi theo con đường Chúa dẫn dắt chúng ta là 다른 được. 사람이 보든지 안 보든지 그 일을 하면 돼요. Và cho dù người khác có nhìn vào chúng ta hay không thì chúng ta cứ tiếp tục làm công việc đó là được. 그 사람이 알아주든 모르든 우리는 정말 하나님을 바라보고 신앙생활을 하면 됩니다. Đức Trời có cho dù người khác có nhìn nhận hay là không nhìn nhận chúng ta cứ thực hiện đời sống đức tin là được. 보면 하고 안 보면 안 하고 그거는 신앙생활이 아닙니다. Còn nếu như người khác nhìn nhận chúng ta thì chúng ta mới thực hiện đời sống đức tin, còn người khác không nhìn nhận thì chúng ta không làm, thì đấy không phải là đời sống đức tin. 나를 칭찬하고 알아주면 좋고 또 모르면 실망하고 그건 아니라는 거예요. Nếu như người khác nhìn nhận chúng ta hay là khen ngợi chúng ta thì chúng ta mới vui mừng và thực hiện tốt. Còn người ta không nhìn nhận chúng ta, không khen ngợi chúng ta thì chúng ta lại thất vọng và không làm. Đấy là điều không phải. 우리 신앙생활은요. 바쁘면 안 나오고 안 바쁘면 나오는 그런 취미생활이 아닙니다. Đời sống đức tin không phải là đời sống theo sở thích ạ. Chúng ta không bận rộn thì chúng ta đến, còn nếu như bận rộn thì chúng ta không đến. 우리는 예수님의 피를 아는 사람들이잖아요. Bởi vì chúng ta là những người biết đến huyết của Đức Chúa Giêsu. 육체의 생명이 피에 있음이라라고 말씀하십니다. Chúa đã nói chúng ta rằng chúng ta có huyết của sự sống. 우리는 예수님의 피를 받은 사람들. Chúng ta là những người đã đón nhận được huyết của Đức Chúa Giêsu. 그 예수님의 피 안에 생명이 있습니다. Và bên trong huyết của Chúa Giêsu có sự sống. 신앙생활은 생명이에요. Và đời sống đức tin đó chính là sự sống. 그래서 목숨 걸고 해야 되는 Vì 거예요. thế nên chúng ta cần phải thực hiện đời sống đức tin với việc đó là giao cả mạng sống của mình vào đó. 기분 좋으면 하고 기분 나쁘면 안 하고 Nếu như chúng ta
tâm trạng tốt thì chúng ta làm, còn tâm trạng không tốt thì chúng ta không làm. 그건 신앙생활 아닙니다. Thì đó không phải là đời sống đức tin. 나중에 말씀드리겠지만 그리스도의 사랑에서 끊을 수 있는 것은 아무것도 없습니다. Sau này tôi sẽ chia sẻ với mọi người. Và ở trong tình yêu thương của Đấng Christ thì không có gì có thể ngăn chặn được, không có gì có thể cắt đứt được. 물론 우리가 살면 일하다 이렇게 뭐 공부하고 일하다 보면요 어쩔 수 없는 이렇게 일들이 있죠. Đương nhiên trong quá trình chúng ta học tập và làm việc thì cũng có những việc mà không còn cách nào khác, đúng không ạ? 뭐 급하고 중요하고 바쁜 일들도 있을 수 있습니다. Cũng có thể có những việc gấp, cũng có thể có những việc quan trọng. 아니면은 이제 뭐 누가 가족 중에 돌아가셨다든지 Hoặc là trong gia đình của chúng ta có ai đó qua đời. 뭐 그런 일이 있으면은 뭐 이렇게 올 수가 없지요. Và những việc như thế xảy ra với chúng ta thì chúng ta không thể đến được, đúng không ạ? 그러나 그런 일이 아닌 이상은 정말 우리가 수요 설교와 주일 설교 말씀 듣는 일에 방해가 될 일은 아무것도 없다는 겁니다. Thế nhưng nếu như không phải những vấn đề đó thì sẽ không có điều gì có thể ngăn cản được chúng ta việc đến hội thánh lắng nghe lời của Chúa trong ngày thứ tư hay là trong ngày chủ nhật. 우리가 한번 생각해 볼게요. Chúng ta hãy cùng thử suy nghĩ ạ, một cách thẳng thắn ạ. 잠언 27장 1절. Trong sách Châm ngôn, 죄송합니다. 잠언 18장 1절. trong sách Châm ngôn đoạn 18 câu 1 ạ. 무리에서 스스로 나뉘는 사람은 자기 소욕, 자기 욕심을 따르는 자라라고 말씀하십니다. Trong sách 18, trong sách Châm ngôn đoạn 18 câu 1 thì có nói rằng những người tự mình tách ra khỏi bầy thì là những người mà vì lợi ích riêng của bản thân. 어찌하든 자기 욕심 때문에 우리가 신앙생활을 못하는 겁니다. Có thể bởi vì dục vọng của thể xác của chúng ta mà chúng ta không thực hiện được đời sống đức tin. 어떤 이유가 있을 수도 있고 자기 변명이 있을 수도 있죠. Có thể có lý do nào đó và chúng ta cũng có thể biện mình. 아 나는 바쁩니다. Tôi rất là bận. 아니, 목사님은 교회에 계시니까 시간이 많잖아요. Mục sư có ở hội thánh ạ, thế nên có rất nhiều thời gian mà. 어떻게 생각하십니까? Mọi người suy nghĩ như thế nào ạ? 나는 이유가 있습니다. Tôi có lý do rồi đấy. 하나님 앞에 말해보세요. Chúng ta hãy cùng thử nói cho đủ trời 그 xem. 이유가 어떻게 통할 수 있겠습니까? Làm thế nào chúng ta có đủ trời có thể nghe cái lý do đó của chúng ta? 신앙생활은요 생명과 관계된 문제예요. Đời sống đức tin đó chính là vấn đề liên quan đến sự sống của chúng 우리가 ta. 신앙생활을 잘하고 하나님 앞에 예쁘게 살아갈 때 나를 통해서 열매가 나오잖아요. Khi chúng ta thực hiện đời sống đức tin tốt khi chúng ta làm tốt như vậy thì thông qua chúng ta sẽ có trái được sinh ra. 그리고 한 영혼이 살아나고 한 영혼이 세워질 수 있습니다. Và có một linh hồn cũng sẽ được sinh ra, hoặc một linh hồn có thể được sống lại. 우리는 정말 엄청난 일을 하고 있는 사람들이잖아요. Chúng ta đang làm những công việc thực sự lớn lao. 우리가 말씀을 알려주면 그 말씀이 역사해서 한 사람이 구원을 받잖아요. Nếu như chúng ta cho ai đó biết đến lời của Chúa và khi lắng nghe về lời của Chúa thì Đức Trời sẽ làm lên công việc của người và người đó sẽ nhận được sự cứu rỗi. 우리가 복음을 말하면 한 영혼이 살아나잖아요. Nếu như chúng ta nói về tin lành thì sẽ có một linh hồn nhận được sự cứu rỗi. 근데 우리가 안 하면은요. Thế nhưng nếu như chúng ta không làm 그 영혼은 죽는 거예요. thì linh hồn đó sẽ chết ạ. 그분은 지옥 가는 거예요. Và người đó sẽ phải trở về địa ngục. 그러니까 우리가 책임이 없겠습니다. Vậy thì chúng ta có trách nhiệm hay không? 심장 수술을 잘하는 의사가 한 사람의 영혼을 살릴 수 있겠습니까? Những người làm bác sĩ một bác sĩ giỏi có thể chữa được bệnh tim và có thể cứu vớt được người bị bệnh tim. Thế nhưng có thể cứu vớt được linh hồn hay không ạ? 여기 우유 회사 있죠. Ở đây có công ty của sữa đúng không ạ? 비나밀크. Ví dụ như là hãng Vinamilk đúng không ạ? 그 회장님이 한 사람의 영혼을 살릴 수 있겠습니까? Giám đốc của công ty đó có thể cứu vớt được linh hồn nào hay không ạ? 가장 돈이 많으신 분이. Là nhà người mà có nhiều tiền nhất ạ. 그리고 정말 하늘로 인공위성을 쏘아 올린 과학자가 한 사람의 영혼을 천국으로 보낼 수 있겠습니까? Hay là những nhà khoa học vĩ đại, những người nghiên cứu về vệ tinh nhân tạo. Vậy thì những người vĩ đại như thế họ có thể gửi được một người lên thiên đàng hay không? 아무도 못하겠어요. Không ai có thể làm được. 그러나 우리는 하잖아요. Thế nhưng chúng ta có thể làm. 물론 우리가 하는 게 아니죠. Đương nhiên thì đây không phải là công việc chúng 하나님 ta 우리와 làm, 함께 계시고 mà là Đức Trời ở cùng với chúng ta. 성령님이 그 말씀을 깨달을 수 있도록 도와주시죠. Và Đức Thánh Linh giúp đỡ chúng ta để cho người đó hiểu, nhận biết đến 그 Chúa. 마음을 열고 말씀을 들을 때 우리의 마음과 하나님의 마음이 만나면
정말 구원을 받잖아요. Khi mà tấm lòng của chúng ta gắn kết với tấm lòng của Đức Chúa Trời thì người này nhận được sự cứu rỗi. 우리의 신앙생활은 생명입니다. Và đời sống đức tin của chúng ta là sự sống. 그래서 정말 우리는 이 하나님의 선물을 알려줘야 돼요. Vì thế nên chúng ta cần phải cho mọi người biết đến món quà của Đức Chúa Trời. 다른 사람에게 이 선물을 줘야 됩니다. Chúng ta cần phải cho mọi người món quà này. 하나님이 나를 사랑하시기 때문에 에게 영생을 주시잖아요. Bởi vì Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta, thế nên Đức Chúa Trời ban chúng ta sự sống đời đời. 요한복음 3장 16절 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니 이는 저를 믿는 자마다 멸망치 않고 영생을 얻게 하려 하심이니라. Trong sách Giăng đoạn 3 câu 6 thì có nói rằng Đức Chúa Trời đã yêu thương thế gian đến mức mà ban con một của người đến thế gian. Hễ ai tin vào con đấy thì sẽ nhận được, sẽ không bị hư mất và nhận được sự sống đời đời. 하나님은 나를 사랑하시기 때문에 나를 구원할 계획을 세우셨습니다. Bởi vì Đức Trời yêu thương chúng ta, thế nên Đức Trời mới xây dựng nên kế hoạch đó là cứu vớt chúng ta. 하나님은 창세 전부터 정말 이 구원을 예정하시고 독생자를 주심으로 이 구원을 이루셨습니다. Từ buổi sáng thế kỷ, Đức Trời đã lập ra kế hoạch này và Đức Trời đã ban con duy nhất của người đến thế gian để cứu vớt chúng ta. 예수님은 십자가에서 못 박히시고 피를 흘리시며 돌아가셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã bị đóng đinh ở trên thập tự giá, đã đổ huyết và đã phải ra đi. 그리고 영원한 속죄의 구원을 이루셨습니다. Và đã có sự cứu chuộc đời đời được hoàn thành. 예수님은 율법의 완성이 되신 거예요. Và khi này luật pháp của Đức Chúa Trời đã được hoàn thành. 예수님은 사랑이시잖아요. Đức Chúa Giêsu chính là tình yêu thương. 그리고 성령님이 이 말씀을 깨닫게 도와주십니다. Và Đức Thánh Linh giúp đỡ chúng ta hiểu biết và nhận biết đến lời của Chúa. 하나님은 예수님을 통해서 이루신 이 구원 선물을 나에게 공짜로 주시는 거예요. Đức Trời đã ban chúng ta món quà, đó là sự cứu rỗi của Đức Chúa Giêsu một cách miễn phí. 에베소서 1장 2절입니다. Ê-phê-sô đoạn 1 câu 2 ạ. 1절 우리 함께 읽겠습니다. Ý trang ý trời á. Đoạn 2 câu 1 ạ. 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Anh em đã chết vì những vi phạm và tội lỗi của mình. 우리는 전에는 이 허물과 죄로 우리 영혼이 죽었습니다. Trước đây thì linh hồn của chúng ta đã chết vì những tội lỗi và vi phạm của chúng ta. 하나님과 연결이 끊어졌었던 거예요. Và sợi dây liên kết giữa chúng ta với Đức Trời bây giờ đã bị cắt đứt rồi. 아담 안에 있던 나는 하나님과 아무 상관이 없었습니다. Khi mà chúng ta ở trong Adam thì chúng ta không có mối liên hệ nào, không có mối liên kết nào với Đức Trời. 그러나 예수님 한 사람이 죽으심으로 모든 사람이 다 의인이 되고 우리의 영혼이 살아났습니다. Thế nhưng nhờ vào sự chết của Đức Chúa Giêsu, nhờ vào một đấng đó mà rất nhiều người, mà toàn bộ con người ở trên thế gian đã được cứu. 자, 시편 51편 5절. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Thi Thiên đoạn 51 câu 5 chúng ta cùng đọc ạ. Thật con sinh ra trong sự gian ác, mẹ con đã hoài thai con trong tội lỗi. 잉태하였나이다. 내가 죄악 중에 출생하였으며 Con đã được sinh ra trong sự gian ác. 나는 죄인이고 죄인으로 태어났습니다. Chúng ta là tội nhân và chúng ta đã được sinh ra từ trong tội lỗi. 나에게는 죄성이 있습니다. Chúng ta có hạt giống tội lỗi. 나는 죄를 지으며 마음대로 살았습니다. Và nếu như chúng ta là tội nhân nên là chúng ta đã sống và mắc tội lỗi bừa bãi. 하나님을 떠났었잖아요. Chúng ta đã rời bỏ Đức Trời. 그런 나를 하나님이 사랑하시고 그동안 기다려 주신 겁니다. Thế nhưng người như vậy mà chúng ta vẫn được Đức Trời chờ đợi. Đức Trời yêu thương chúng ta và chờ đợi chúng ta trong thời gian dài. 이 말씀은요 다윗이 말한 것입니다. Và lời này chính là lời nói của David ạ. 다윗은 간음죄와 살인죄로 인해서 정말 고민을 했습니다. David đã thực sự lo lắng vì cái tội của mình, đó là tội giết người và tội gian dâm. 우리아의 아내와 동침하고 우리아를 죽였잖아요. Bởi vì David đã ăn nằm cùng với cả vợ của Uri. Sau đó để giấu cái việc này, David đã giết chính chồng của David đã giết chính Uri. 다윗 왕에게 나단 선지자가 그 사람이 당신이라라고 말을 했습니다. Và khi này thì nhà tiên tri Nathan đã xuất hiện và nói với David đó là người đó chính là nhà vua. 그때 이 다윗은요 꼬꾸라졌어요. Và khi này thì David đã ngã quỵ ạ. 다윗은 하나님을 아는 사람이었기 때문에 정말
죄악을 돌이켰습니다. Và bởi vì David là người biết đến Đức Chúa Trời, vì thế nên là lúc này David đã thực sự ăn năn và quay trở lại. 다윗은 왕이었습니다. David là một nhà vua 한 사람을 죽이는 것은 아무 일도 아니었습니다. và việc giết một người thì là quá dễ dàng với một nhà vua, đúng không ạ? 그때는 그랬잖아요. Ở cái thời như thế ạ. 만약에 다윗이요, 저놈 목을 쳐라 하면 나단 선지자는 그 자리에서 바로 죽는 거예요. Và nếu như David nói với cả hậu thần của mình, hạ thần của mình rằng là hãy bắt cái kẻ kia và giết nó đi ạ, vậy thì nhà tiên tri Nathan sẽ không còn sống được nữa. 그러나 그 말을 하나님이 나에게 하신 말씀으로 받아들인 거죠. Thế nhưng lời nói của nhà tiên tri Nathan được David hiểu theo đây là lời mà Đức Trời thông qua nhà tiên tri Nathan để nói với mình. 그리고 이 다윗은 철저하게 회개했습니다. Và khi này David đã ăn năn một cách triệt để. 그리고 알았습니다. Và khi này David đã biết ạ, 아, 나는 죄인이구나. tôi là tội nhân, 나는 죄인으로 태어났구나. tôi được sinh ra thì trong tội lỗi 나에게는 죄성이 있구나. và tôi có hạt giống tội lỗi. 그래서 나는 이런 내가 간음죄와 살인죄를 지었구나. Vì thế nên là tôi mới mắc tội và tôi mới có cái tội đó là tội gian dâm và tội giết người. 아, 나는 정말 연약한 존재구나. Tôi thực sự là loài người và có sự yếu ớt. 다윗은 이제 알게 되었습니다. Khi này David đã biết ạ. 그래서 시편 51편 12절에 구원의 즐거움을 내게 회복시키시고 자원하는 심령을 주소서라고 고백합니다. Vì thế nên trong sách Thi Thiên có nói rằng là nguyện xin Chúa Ngài hãy hãy khôi phục lại niềm vui về sự cứu rỗi của con. 나는 죄인입니다. Con là tội nhân. 하나님 도와주세요. Nguyện xin Chúa hãy giúp đỡ con. 라고 하는 사람은 주님이 붙들어 주십니다. 붙들어 주십니다. Và những người mà bộc bạch như thế với Chúa thì Chúa sẽ giúp đỡ nắm chặt người đó. 그리고 구원의 즐거움을 회복시켜 주시고 그리고 자원하는 마음을 주십니다. Và khi này người sẽ ban cho chúng ta niềm vui về sự cứu rỗi và ban chúng ta tấm lòng tự nguyện. 그러면 그 구원의 즐거움을 안 믿는 사람에게 전할 수 있는 그 생각이 을 가지게 됩니다. Và bắt đầu từ khi này chúng ta sẽ mang theo suy nghĩ đó là cho những người chưa nhận được sự cứu rỗi biết về sự cứu rỗi này. 그리고 복음을 말할 수 있는 힘을 주시죠. Và Chúa cũng ban chúng ta sức mạnh để chúng ta đi rao giảng về tin lành của Chúa. 그래서 우리는요 정말 주님만 바라보고 살아가야 되는 겁니다. Vì thế nên chúng ta phải thực sự sống một đời sống đó là hướng đến Chúa. 나의 마음에 구원의 즐거움이 없습니까? Chúng ta có niềm vui về sự cứu rỗi hay không ạ? 구원받은 사람이 죄악 가운데 살아가면은요 그 구원의 즐거움이 점점 사라집니다. Những người mà nhận được sự cứu rỗi mà sống ở trong tội ác mà sống ở trong tội lỗi thì niềm vui về sự cứu rỗi của họ sẽ dần dần biến mất. 우리가 어떻게 구원의 즐거움을 회복해야 될까요? Và làm thế nào để chúng ta có thể nhận được niềm vui để có thể được khôi phục về niềm vui về sự cứu rỗi? 마가복음 2장 17절 우리 함께 Xin 읽겠습니다. Mác đoạn 2 câu 17 chúng ta cùng đọc ạ. 예수께서 Nghe vậy Đức Chúa Giêsu nói, người mạnh khỏe không cần đến thầy thuốc đâu, nhưng là người đau ốm. Ta đến không phải để gọi người công chính, nhưng gọi kẻ có tội. 죄인을 부르러 왔노라 하시니라. 예수님을 만나면 정말 구원을 받습니다. Nếu như gặp Đức Chúa Giêsu thì sẽ nhận được sự cứu rỗi. 예수님을 만나면 쉼을 얻습니다. Và nếu như gặp Đức Chúa Giêsu thì đón nhận được sức mạnh. 17절을 읽어보면은요, 정말 그 의사는 아픈 사람에게 필요합니다. Chúng ta đọc câu 17 thì chúng ta có thể hiểu bác sĩ thì cần phải gặp bệnh nhân. 건강한 사람에게는 의사가 필요 없죠. Còn những người khỏe mạnh thì họ không cần gặp bác sĩ, đúng không ạ? 우리가 아프면 의사한테 가잖아요. Khi mà chúng ta đau ốm thì chúng ta mới đến gặp bác sĩ. 그런 것처럼 이 예수님은 죄인을 부르러 오셨습니다. Cũng giống như vậy, Đức Chúa Giêsu đến thế gian là để kêu gọi những tội nhân. 죄인이 누구입니까? Và tội nhân này là ai ạ? Đó chính là tôi. 그러니까 예수님은 나를 부르러 오신 거예요. Vì thế nên là có thể nói rằng Đức Chúa Giêsu đến thế gian để kêu gọi bản thân chúng ta. 예수님이 부르고 계십니다. Đức Chúa Giêsu đang kêu gọi chúng ta. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. Hãy đến để đưa hết những người có gánh nặng, hãy đưa hết cho ta. 내가 너희를 쉬게 하리라. Ta sẽ cho các con được nghỉ ngơi. 나에게 오라. Hãy đến với ta. 나를 부르십니다. Và Đức Trời đang kêu gọi chúng ta. 우리는 예수님에게 가야 됩니다. Chúng ta cần phải đi đến với Đức Chúa Giêsu. 예수님을 믿으면 예수님을 아는 사람과 예수님을 믿는 사람은 달라요. Những người biết đến Đức Chúa Giêsu và những người tin vào Đức Chúa Giêsu hoàn toàn khác nhau. 우리가 알고 믿는 게 동시에 이루어지거든요. Chúng ta cần phải có hai điều đồng nhất với nhau, đó là chúng ta biết và chúng ta cũng tin vào đó nữa. 알면서 동시에 믿어지는 거예요. Tức là chúng ta khi biết đến thì chúng ta có thể tin. 그러나
예수님을 알기만 하면 그 사람의 생활은 변하지 않습니다. Thế nhưng nếu như chúng ta chỉ biết đến Đức Chúa Giêsu mà không tin vào Chúa thì đời sống của người này sẽ không được thay đổi. 그러나 예수님을 믿는 사람은 그 생활이 변화가 있어요. Còn những người tin vào Đức Chúa Giêsu thì đời sống của người này sẽ được thay đổi. 아시겠죠? Mọi người biết chưa ạ? 네. 그래서 예수님에게 가면은 구원을 받습니다. Vì thế nên nếu như chúng ta đi đến với Đức Chúa Giêsu thì chúng ta sẽ nhận được sự cứu rỗi. 죄를 용서받습니다. Chúng ta sẽ được tha thứ về tội lỗi. 안 믿는 사람만 예수님에게 가야 됩니까? Chỉ có những người chẳng tin ạ thì mới cần phải đến với Chúa ạ? 아닙니다. Không phải như vậy đâu ạ. 그리고 날마다 예수님에게 가야 돼. Chúng ta cho dù đã tin rồi nhưng chúng ta hàng ngày chúng ta cũng cần phải đến với Chúa. 우리가 예수님을 만나면 구원의 즐거움이 회복이 됩니다. Bởi vì nếu như chúng ta gặp gỡ Đức Chúa Giêsu thì chúng ta sẽ được khôi phục niềm vui về sự cứu rỗi. 나도 날마다 간음죄와 살인죄를 짓잖아요. Chúng ta hàng ngày chúng ta cũng mắc những tội như là giết người hay là gian dâm đấy ạ. 화나고 욕하고 미련한 놈이라고 말하고 Bởi vì chúng ta có thể nổi cáu, chúng ta có thể chửi bới và chúng ta có thể nói người khác là kẻ ngu dốt. 미워하고 Chúng ta ghét người ta nữa. 음란한 생각을 하고 Hay chúng ta cũng có những suy nghĩ gian dâm. 거짓말하고 Rồi chúng ta cũng nói dối. 욕심 부리고 Chúng ta có thể tham lam. 나도 날마다 죄를 짓잖아요. Chúng ta hàng ngày cũng đang mắc tội lỗi đấy ạ. 나는 날마다 육신의 그 생각과 정욕 가운데 살아갑니다. Chúng ta hàng ngày sống ở trong những suy nghĩ về dục vọng của thể xác. 그 죄를 없애려면 그 죄에서 이렇게 멀어지려면 우리는 예수님에게 가야 돼요. Và để không còn tội lỗi nào nữa, để chúng ta có thể tránh xa được tội đó thì chúng ta cần phải đi đến với Đức Chúa Giêsu. 내가 주님과 가까워지면 가까워질수록 죄에서 멀어집니다. Khi mà chúng ta đến gần với Đức Chúa Giêsu thì càng đến gần chúng ta sẽ càng tránh xa tội lỗi. 반대로 내가 말씀과 점점 멀어지면 죄에 가깝게 되는 거죠. Ngược lại, nếu như chúng ta rời xa lời của Chúa thì chúng ta sẽ đang đi gần với tội lỗi, đi đến gần với tội lỗi. 그러므로 나도 날마다 예수님을 만나야 됩니다. Vậy thì hàng ngày cho dù chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi rồi, hàng ngày chúng ta cũng cần phải gặp Đức Chúa Giêsu. 예수님을 어떻게 만납니까? Chúng ta gặp Đức Chúa Giêsu như thế nào ạ? 네. 정말 이 말씀을 읽으며 우리는 예수님을 날마다 만나잖아요. Và khi chúng ta đọc về lời của Chúa thì chúng ta có thể hàng ngày gặp gỡ được Chúa Giêsu. 예수님은 죄인을 구원하시려고 세상에 오셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã đến thế gian để cứu vớt những tội nhân ở trên thế gian. 그 말은 나의 죄를 없이 하시려고 오신 겁니다. Lời nói đó cũng mang theo nghĩa đó là Đức Chúa Giêsu đã đến thế gian để cất tội lỗi của chúng ta đi. 그러니까 우리는 이 예수님을 만나면 영원히 살아나는 거예요. Vì thế nên là nếu như gặp Đức Chúa Giêsu, linh hồn của chúng ta sẽ được sống lại. 구원받은 우리에게도 Đối với những người nhận được sự cứu rỗi như chúng ta cũng như vậy. 우리가 날마다 짓는 그 죄를 없애야 되잖아요. Chúng ta cần phải khiến cho tội lỗi hàng ngày chúng ta mắc phải được biến mất. 우리가 기도하고 자백하고 죄에서 정말 이렇게 돌이켜야 됩니다. Chúng ta cần phải cầu nguyện, chúng ta tự bạch với Chúa và chúng ta cần phải quay trở lại với con đường và bỏ đi con đường lầm lỗi. 자, 안 믿는 사람은 지옥 가는 그 죄를 없애주시는 거잖아요. Đức Chúa Giêsu đến thế gian là để cất đi tội lỗi của những người chẳng tin. 그러나 구원받은 사람은 그 죄 때문에 지옥 가진 않습니다. Và những người đã nhận được sự cứu rỗi rồi thì sẽ không phải về địa ngục vì cái tội lỗi đó. 그러나 그 생활 가운데 주님에게 더 가까워지고 깨끗한 생활을 하기 위해서 우리는 그 죄를 없애 가야 되는 거예요. Thế nhưng chúng ta cần phải nỗ lực để trong đời sống của chúng ta không có tội lỗi, để chúng ta hàng ngày đến gần với Chúa và có một đời sống thanh sạch. 아시겠어요? Mọi người biết chưa ạ? 다릅니다. Nó khác nhau đấy ạ. 네. 오해하시면 안 됩니다. Chúng ta đừng có hiểu lầm ạ. 그리고 이제 막 헷갈리시면 안 돼요. Chúng ta đừng có nhầm lẫn ở đây nhá. 그러니까 뭐 지옥 안 가려고 막 죄를 없애야 되고 한다 그런 것이 아닙니다. Ở đây tôi không có nói mọi người rằng chúng ta hãy nỗ lực để không mắc tội lỗi, để không phải trở về địa ngục. 우리는 이미 죄 용서를 받았기 때문에 주님 가운데 더욱 깨끗하게 살아가야 됩니다. Mà là tội lỗi của chúng ta đã được tha thứ hết rồi. Thế nên bây giờ những người nhận được sự cứu rỗi như chúng ta cần phải sống một đời sống thanh sạch hơn nữa ở trong Chúa. 자, 고린도전서 15장 3절. Chúng ta cùng mở sách Cô-rinh-tô nhất đoạn 15 câu 3. 내가 받은 것을 먼저 너희에게 전하였노니 Điều chúng tôi đã nhận lấy ấy là Đấng Christ chịu chết vì tội lỗi chúng ta theo lời Kinh Thánh. Ngài đã bị chôn, đến ngày thứ ba Ngài đã sống lại theo lời Kinh Thánh.
예수님은 나의 죄를 위해서 죽으셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã vì tội lỗi của chúng ta mà phải chết. 그리고 성경대로 다시 살아나셨습니다. Và theo như Kinh Thánh thì Chúa đã sống lại trong 3 ngày. 만일 예수님이 죽었다라고만 끝난다면 우리는 우리의 구원은 확실하지 않습니다. Bởi vì nếu như Đức Chúa Giêsu chỉ chết thôi mà lại không sống lại thì sự cứu rỗi của chúng ta không chắc chắn. 그러나 예수님은 다시 살아나셨습니다. Thế nhưng Đức Chúa Giêsu đã sống lại. 그 예수님의 부활은 우리 구원의 확증입니다. Và sự sống lại của Đức Chúa Giêsu càng làm chắc hơn về sự cứu rỗi của 그래서 chúng ta. 예수님의 죽음과 부활은 복음이에요. Vì thế nên là sự chết và sự sống lại của Chúa Giêsu đó chính là tin lành. 이거 알면 되는 겁니다. Chúng ta chỉ cần biết điều này là được. 네. 고린도후서 5장 14절 우리 함께 읽겠습니다. Sách Cô-linh-tô chúng ta cùng đọc ạ. Vì tình yêu thương của Đấng Christ cảm động chúng tôi và chúng tôi nghĩ rằng nếu một người đã chết vì mọi người thì mọi người đều đã chết. 모든 사람이 죽은 것이라. 그리스도의 사랑이 나를 끌고 간다라고 말씀하시는 겁니다. Vì tình yêu thương của Đấng Christ cảm động chúng tôi và dẫn chúng tôi đi. 예수님, 이 한 사람이 모든 사람을 대신해서 죽으셨습니다. Đức Chúa Giêsu ạ, một đấng đã chết thay cho tất cả mọi người. 예수님이 죽었다는 것은 나도 예수님하고 같이 죽었다는 겁니다. Việc Đức Chúa Giêsu đã chết chính là việc chúng ta cũng đã chết. 그래서 그 그리스도의 사랑을 아는 사람은 정말 하나님의 손에서 뺏을 수가 없다는 겁니다. Vì thế nên là những người đã biết đến tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu sẽ không bao giờ có điều gì có thể kéo người đó ra khỏi bàn tay của Đức Chúa Trời. 로마서 8장 35절. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Sách Lô-ma chúng ta cùng đọc ạ. 누가 Ai sẽ 우리를 vâng dễ chúng ta khỏi tình yêu thương Đấng Christ, phải hoạn nạn, khốn cùng, bắt bớ, đói khát, trần truồng, nguy hiểm hay là gươm giáo không? 그리고 38절 39절도 우리 같이 Chúng 읽겠습니다. ta cùng đọc tiếp ạ. Vì tôi đoán chắc rằng dù sự chết, sự sống, các thiên sứ, các bậc cầm quyền, việc hiện tại, việc tương lai, các quyền lực, chiều cao, chiều sâu, không một tạo vật nào cũng không thể vần vẽ chúng ta khỏi tình yêu thương của Đức Chúa Trời trong Đấng Christ Giêsu Chúa chúng ta. 없느니라. 그리스도 사랑에서 끊을 수 있는 것은 아무것도 없습니다. Không có điều gì, không có vật nào có thể phân rẽ chúng ta khỏi tình yêu thương của Đấng Christ. 예수님의 피를 아는 사람은 그 사랑이 나를 끌고 갑니다. Những người biết đến tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu thì cái tình yêu thương đó sẽ kéo chúng ta đi. 그 예수님의 피가 마음에 이루어진 사람은 그 사랑에서 끊어지지 않습니다. Và những người có tình yêu thương về huyết của Đức Chúa Giêsu ở trong tấm lòng thì lúc này không điều gì có thể phân rẽ được chúng ta. 자, 39절에요. Câu 39 ạ. 예수님 안에 있는 사람은 하나님의 사랑에서 끊을 수 없다라고 말씀하십니다. Và những người ở trong Đấng Christ thì không điều gì có thể phân rẽ chúng ta khỏi tình yêu thương của Chúa. 우리는 어떤 것도 이 사랑 하나님의 사랑을 에서 끊어지면 안 됩니다. Và cho dù là cái gì đi chăng nữa cũng không thể nào chúng ta cứ để nó kéo chúng ta ra khỏi tình yêu thương của Đấng Christ. 한번 구원받으면 영원한 거예요. Nếu chúng ta nhận được sự cứu rỗi một lần thì đó là đời đời. 하나님의 사랑이 끊어지지 않습니다. Và tình yêu thương của chúng ta ở trong Đấng Christ, ở trong Đức Chúa Trời không bị đã cắt đứt ạ. 그 사람은 뭐 신앙생활 하든 안 하든 천국 갑니다. Cho dù người đó có thực hiện đời sống đức tin nữa hay không thì người đó vẫn được lên thiên đàng. 그러나 Thế nhưng 신앙생활 안 한다면, nếu như không thực hiện đời sống đức tin 하나님의 손에서 나가려고 한다면 nếu như nỗ lực để đi ra khỏi bàn tay của Đức Chúa Trời 어떻게 될까요? thì sẽ trở nên như thế nào ạ? 하나님의 손 안에 있을 때는 그분이 나를 보호하시고 안내하시고 도와주십니다. Khi mà chúng ta ở trong bàn tay của Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời sẽ bảo vệ chúng ta, dẫn dắt chúng ta và giúp đỡ chúng ta. 근데 그 하나님의 손에서 나가려고 하면은요. Thế nhưng nếu như chúng ta rời khỏi bàn tay của Đức Chúa Trời 하나님도 그냥 가라고 합니다. thì Đức Chúa Trời cứ bảo là chúng ta hãy đi, nếu muốn đi thì cứ đi. Đức Chúa Trời sẽ không nắm giữ chúng ta lại. 처음에는 한 번, 두 번 이제 말하고 혼내는데 그래도 이렇게 나간다고 하면 하나님은 나가라고 하셔요. Lúc đầu nếu như chúng ta nỗ lực để đi thì khoảng 1-2 lần Đức Chúa Trời sẽ liên tục nhắc nhở chúng ta và có thể mắng chúng ta và trừng phạt chúng ta. Thế nhưng nếu như chúng ta vẫn nỗ lực thì Đức Chúa Trời sẽ không nắm giữ nữa mà cứ để chúng ta đi. 그러면 그 사람의 신앙생활은 엉망이 됩니다. Và khi này đời sống đức tin của người này sẽ trở nên hỗn độn. Thế nhưng 그런다 할지라도 하나님은 그 구원받은 자녀를 가만히 놔두지 않습니다. Đức Chúa Trời bởi vì chúng ta là những người đã nhận được sự cứu rỗi và là con cái của Chúa mà lại rời khỏi Chúa thì lúc này Chúa sẽ không để yên chúng ta đâu ạ. 하나님이
이렇게 잘못하는 사람은 때리십니다. Những người mà làm sai mà thì Đức Chúa Trời sẽ đánh ạ. 그걸 어려운 말로 징계라고 해요. Và cái đó được nói theo cái lời khó hơn, tức là sự trừng phạt. 구원받은 사람에게는 징계가 있습니다. Những người nhận được sự cứu rỗi có sự trừng phạt. 우리가 항상 잘하는 건 아니잖아요. Không phải lúc nào chúng ta làm tốt đúng không ạ? 죄를 짓고 이렇게 신앙생활을 안 할 때가 있기 때문에 그럴 때 하나님은 나를 때리십니다. Bởi vì có những lúc chúng ta mắc tội lỗi, có những lúc chúng ta không thực hiện đời sống đức tin, và khi này Đức Chúa Trời sẽ trừng phạt và đánh chúng ta. 예를 들어서요. Ví dụ ạ, 네, 아들이 있습니다. chúng ta có con trai 엄마 말 안 들어요. và con trai lại không nghe lời của mẹ, 막 술 마시고 담배 피고 좀 친구들하고 놀기만 합니다. và lúc nào cũng chỉ đi chơi bạn bè, hết uống rượu rồi lại hút thuốc lá. 그럼 어떻게 합니까? Vậy thì như thế nào ạ? 네 인생이니까 네 알아서 하세요. Mẹ sẽ nói với con là đây là đời sống của mày, mày hãy tự sống đi. Mẹ có nói như thế hay không ạ? 아니죠. Không đúng ạ. 말할 그 아들이 엄마는 말합니다. Lúc này mẹ sẽ phải nói và nhắc nhở con của mình, 너 하지 마라. con đừng có làm như thế nữa. 그러면 네 인생 망한다. Bởi vì nếu như con tiếp tục như thế thì đời sống của con sẽ bị hủy hoại. 너 나중에 뭐 되려고 지금 이렇게 하고 있느냐. Con muốn sau này trở thành cái gì mà bây giờ con lại đang sống như vậy? 여러 가지 말들로 이렇게 그 마음을 바꾸려고 합니다. Lúc này mẹ sẽ nói nhiều lời nói để cho đứa con thay đổi tấm lòng. 그래도 말 안 들으면 때리죠. Thế nhưng nếu như nó không nghe lời thì bây giờ mẹ sẽ phải dùng đến phương pháp khác, đó là đánh đúng không ạ? 회초리로 때리고 Có thể đánh vào đâu đó, 안 되면 이제 몽둥이로 두들겨 패요. có thể mẹ đánh vào mông này. 왜 그럴까요? Tại sao như vậy ạ? 그 아들을 사랑하니까 Bởi vì mẹ yêu thương đứa con đó. 끝까지 돌아오기를 바랍니다. Mẹ muốn rằng đứa con của mình phải quay trở lại cho đến cùng. 근데 엄마는 그 아이들을 사랑하지만 정말 그 통제를 할 수는 없잖아요. Mẹ thì yêu thương đứa con đó, thế nhưng không thể nào hoàn toàn thống trị được đứa trẻ đó đúng không ạ? Khống chế được đứa trẻ đó. 그러나 하나님은 완전하게 통제하실 수 있습니다. Thế nhưng Đức Trời là đấng có thể khống chế chúng ta hoàn toàn đấy ạ. 결국 구원받은 사람은요 돌아오게 돼 있어요. Và kết cục thì những người đã nhận được sự cứu rỗi thực sự sẽ quay trở lại thôi. 망하면 고생합니다. Nếu như chúng ta rời khỏi Chúa thì chúng ta sẽ chịu đau khổ đấy ạ. 나를 통해서도 열매가 나타나지도 않고 Và khi này thông qua chúng ta cũng sẽ không có trái được sinh ra. 징계 내가 내 마음 가운데 이렇게 죄악이 있으면요 어떤 일이 생깁니까? Và nếu như ở trong tấm lòng của chúng ta có tội lỗi thì sẽ có việc gì xảy ra? 기도를 해도 이게 너무 답답합니다. Chúng ta cho dù có cầu nguyện, thế nhưng điều này cũng rất là bức bách. 하나님이 기도를 안 들으신 것 같아요. Và chúng ta nhận ra rằng như kiểu là Đức Trời không lắng nghe lời cầu nguyện của chúng ta. 그리고 말씀을 읽어도 깨달아지지 Hay cho dù chúng ta có đọc lời của Chúa, chúng ta cũng không hiểu. 교제에 나와도 정말 어색하고 Hay là chúng ta khi mà đến thông công nhóm họp, chúng ta cũng cảm thấy rất là ngượng ngùng. 그러다 보면 한 번, 두 번 이제 빠지게 되죠. Rồi dần dần chúng ta sẽ rời nhóm khoảng 1-2 lần. 그러다가 이제 안 나오게 됩니다. Và một ngày nào đó chúng ta sẽ không đến. 그러면 이제 하나님이 그 사람의 가지고 있는 것들을 이렇게 때리십니다. Và lần này bắt đầu từ khi này, Đức Trời sẽ đánh vào những thứ mà người này 아프기도 하고 có thể khiến cho người này đau ốm, 돈이 없어지기도 하고 có thể khiến cho mất tiền bạc. 그럼 아니면 그 자녀들이 에게 그 자녀를 때리실 수도 있습니다. Hoặc là Đức Trời có thể đánh vào người thân của chúng ta, đánh vào con cái của người đó. 그래도 끝까지 거역하면 하나님이 데려가십니다. Và nếu như chúng ta vẫn cứ phản đối đến cùng chúng ta vẫn cứ đấu với Chúa đến cùng thì lúc này không có cách nào khác, Đức Trời sẽ dẫn chúng ta đi. 그 사람은 지옥은 안 가니까 안 가는데 그 사람의 생활을 보면 전혀 하나님의 영광이 안 되기 때문에 하나님이 데려가십니다. Người này sẽ không phải trở về địa ngục thế nhưng bởi vì cho dù để người này sống mà người này không làm được vinh quang, không làm gì được vinh quang của Đức Trời, thì lúc này Đức Trời sẽ không để người này sống nữa mà sẽ đưa người này đi. 그래서 우리는 두렵고 떨리는 마음으로 신앙생활을 해야 돼요. Vì thế nên chúng ta cần phải mang theo tấm lòng run rẩy và sợ sệt mà thực hiện đời sống đức tin. 내가 죄를 용서받았다고 해서 너무 죄를 지으며 살아갈 수는 없잖아요. Chúng ta không thể nào mà nói rằng chúng ta nhận được sự cứu rỗi và được tha thứ hết về tội lỗi rồi, thế nên bây giờ chúng ta cứ sống và mắc tội lỗi không sao cả. 시편 116편 12절. Sách Thi Thiên đoạn 116 câu 12 주께서 다시 나에게 주신 그 은혜를 무엇으로 보답할꼬 라고 말씀하십니다. Sách Thi Thiên đoạn 116 câu 12 thì có nói rằng con phải lấy gì để báo đáp những ơn lành mà Đức Giê-hô-va đã ban cho con. 우리 신앙생활은요 그 은혜에 보답하며 살아가는 Và đời sống đức tin của chúng ta đó là đời sống báo đáp ân huệ của Chúa. 그래서 구원받은 사람은 그리스도인은
고의적으로 죄를 지을 수가 없습니다. Vì thế nên những người đã nhận được sự cứu rỗi sẽ không thể nào mà mắc tội một cách cố tình. 고의적으로 거짓말을 한다든지 뭐 다른 사람을 속인다든지 사기를 치는 일은 할 수가 없습니다. Chúng ta không thể nào cố tình lừa dối người khác, hay là chúng ta cố tình nói dối người khác rồi chúng ta giết người ạ. 일단은 마음의 양심에 딱 걸리게 됩니다. Bởi vì trước tiên trong tấm lòng của chúng ta sẽ có lương tâm của chúng ta sẽ cảm thấy day dứt. 그리고 만약에 그런 일을 하면은요 하나님이 가만히 안 놔둡니다. Và nếu như chúng ta vẫn cứ tiếp tục tội lỗi thì lúc này Đức Trời sẽ không để yên chúng ta. 하나님 얼굴에 똥칠하는데 그 사람을 가만히 두겠습니까? Đức Trời là đấng có tất cả, Đức Trời có để yên cho người đó hay không? 물론 그 작은 일들은 하나님이 또 용서해 주십니다. Đương nhiên nếu như là những tội lỗi nhỏ thì Đức Trời có thể tha thứ. 화를 냈어요. Chúng ta nổi cáu ạ. 나는 안 하려고 했는데 나도 모르게 거짓말이 나왔습니다. Hoặc là chúng ta không định nói dối, thế nhưng bản thân chúng ta lại nói dối lúc nào không biết. 화나니까 갑자기 욕을 해버렸습니다. Hoặc là trong lúc chúng ta nổi cáu ạ, chúng ta nổi giận ạ, thì đột nhiên chúng ta có câu nói bậy ở đó, chửi bới ở đó nhưng chúng ta không biết. 그런 죄는 자백하면 하나님이 용서해 주십니다. Những tội như thế nếu như chúng ta bộc bạch với Chúa thì Chúa sẽ tha 그리고 thứ. 우리가 그런 죄를 안 지으려고 노력을 하면 돼요. Và chúng ta chỉ cần nỗ lực không mắc tội lỗi đó là được. 구별되고 거룩하고 정결하고 깨끗한 생활을 하려고 하면 됩니다. Chúng ta chỉ cần nỗ lực sống một đời sống được phân biệt, được tách biệt và được thanh sạch, thánh khiết là được. 근데 고의적으로 짓는 죄는 하나님이 용서 안 하십니다. Thế nhưng những tội lỗi mà mắc một cách cố ý ạ, thì Đức Trời sẽ không tha thứ cho người đó. 용서는 하시는데 그에 대한 벌을 주시는 겁니다. Tức là Đức Trời sẽ tha thứ ạ, thế nhưng Đức Trời vẫn sẽ ban cho người này hình phạt. 아시겠죠? Mọi người hiểu chưa ạ? 그래서 우리는요 그 하나님의 사랑에서 나가면 안 됩니다. Vì thế nên chúng ta không được ra khỏi tình yêu thương của Đức 이 Trời. 안에서 이렇게 살아야 돼요. Chúng ta sống ở trong này, 이 안에 기쁨이 있잖아요. bởi vì ở trong này có niềm vui. 그래서 우리는 정말 주님을 위해서 살아가야 됩니다. Vì thế nên chúng ta cần phải sống một đời sống vì Chúa. 자, 우리 함께 갈라디아서 2장 20절 우리 함께 Chúng ta cùng đọc sách Galati ạ. Tôi vậy đóng đinh và thật tế giá với đấng Christ, mà tôi sống không phải là tôi sống nữa, nhưng đấng Christ sống trong tôi. Hiện nay tôi sống trong thể xác, tức là tôi sống trong đức tin của con Đức Trời, là đấng đã yêu tôi và phó chính mình Ngài vì tôi. 하나님의 아들을 믿는 믿음 안에서 사는 것이라. 우리는 주님을 위해서 살아야 됩니다. Chúng ta cần phải sống vì Chúa, 주님이 나를 위해서 죽으셨기 bởi vì 때문에 Chúa, 주님을 위해서 살아가는 거예요. bởi vì Chúa đã chết vì chúng ta, vì thế nên chúng ta cần phải sống một đời sống vì Chúa. 다시 말하면 복음을 위해서 우리는 살아가는 겁니다. Đó là một lần nữa, tức là chúng ta sống vì tin lành. 그래서 우리는 복음과 함께 고난을 받아야 돼요. Vì thế nên chúng ta cần phải đón nhận khổ nạn cùng tin lành. 복음을 합당하게 생활해야 됩니다. Chúng ta sống một đời sống xứng đáng với tin lành. 복음을 위해서 수고해야 됩니다. Và chúng ta cũng cần phải vất vả vì tin lành. 복음 안에서 교제하고 Chúng ta cùng thông công ở trong tin lành. 복음에 참여해야 됩니다. Và chúng ta cùng cần phải chịu đựng tham gia ở trong tin lành. 교제한다는 것은요 말을 하는 것뿐만 아니라 어려움을 같이 하는 겁니다. Việc chúng ta thông công với nhau không chỉ là đơn giản là việc ngồi nói chuyện với nhau đâu ạ, mà là việc chúng ta cùng chia sẻ những khó khăn với nhau. 힘든 일을 같이 하는 거예요. Tức là chúng ta cùng chịu đựng ở trong những khó khăn. 예를 들어서 Ví dụ ạ, 지난 한 주간 대전도 집회가 있었습니다. tuần trước hội thánh của chúng ta có được truyền giảng. 그 집회에 오는 거 그게 교제인 거예요. Vì chúng ta đến để tham gia đợt truyền giảng này cũng chính là việc thông công. 일주일 동안 날마다 밤에 와서 이렇게 1시간, 2시간 말씀 듣는 게 쉬운 일이 아니죠. Bởi vì trong vòng một tuần liền, hàng ngày chúng ta cũng đến đây và ngồi trong vòng 1-2 tiếng đồng hồ. Đây không phải là điều dễ dàng, 힘든 일입니다. rất là mệt ạ. 그러나 그걸 참고 오는 거예요. Thế nhưng chúng ta vẫn chịu đựng và cố gắng đến. 그리고 자매님들은 날마다 이렇게 밥을 하고 그걸 식사 준비하는 것이 정말 이렇게 고통일 수 있습니다. Và các bà mẹ ở trong hội thánh ạ, ngày nào cũng phải vất vả chuẩn bị bữa trưa, bữa tối, và đó là việc khó khăn chứ không phải dễ dàng. 힘든 일이잖아요. Đó là việc mệt mỏi ạ. 근데 그 힘든 일을 함께 하는 겁니다. Thế nhưng chúng ta cùng tham gia và cùng làm với nhau ở việc đó. 그러니까 그 부엌에 들어오는 게 그게 교제인 거예요. Vì chúng ta đi vào trong bếp thôi, đó cũng chính là sự thông công. 우리가 그런 고난 가운데 힘든 일을 하면서 정말 한 마음이 되어가는 겁니다. Và ở trong khổ nạn, trong những hoàn cảnh khó khăn như vậy ạ, trong những việc vất vả như vậy, thì lúc này chúng ta có một lòng với nhau, đồng lòng với nhau. 나는 그리스도와 함께 십자가에 못 박혔습니다. Tôi đã bị đóng đinh trên thập tự giá cùng với Chúa, cùng với đấng Christ. 그래서 갈라디아서 5장 24절에요. 예수의 사람들은 한번 읽어봅시다. Chúng ta cùng mở sách Galati ạ. 갈라디아서 5장 Sách Galati đoạn 5 ạ. 24절 Câu 24 ạ.
우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 그리스도 예수의 Vậy những người 사람들은 thuộc về 저와 đấng Christ 함께 그 Jesus đã 정과 đóng xác 욕심을 thịt cùng với các 십자가에 đam mê và dục vọng 못 mình trên thập tự giá rồi. 네. 나는 십자가에 못 박힌 거예요. Chúng ta, bản thân chúng ta đã bị đóng đinh ở trên thập tự giá rồi. 예수님과 함께. Cùng với đấng Christ, cùng với Đức Chúa Giêsu. 그런즉 이제는 내가 산 것이 아니라 예수님이 내 안에 사시는 거예요. Vậy thì bây giờ không phải là chúng ta sống nữa, mà là Đức Chúa Giêsu sống ở trong chúng ta. 그러므로 우리는 하나님의 아들을 믿는 그 믿음 안에서 사는 겁니다. Và tức là chúng ta sống ở trong đức tin của con Đức Chúa Trời. 우리는 함께 사는 거예요. Chúng ta sống cùng với nhau. 여기서 함께 살다가 영원한 천국에서 이제 함께 영원히 살아가는 겁니다. Chúng ta sống cùng với nhau ở đây và sau này chúng ta sẽ lên vương quốc thiên đàng đời đời của Đức Chúa Trời và sống đời đời cùng với nhau ở trên đó. 지금은요 연습하는 거예요. Bây giờ chúng ta đang luyện tập thôi ạ. 천국에서 영원히 함께 살아가는 걸 그걸 연습하는 겁니다. Chúng ta đang luyện tập cái việc đó là sống đời đời với nhau ở trên thiên đàng. 근데 혼자 떨어져 있으면 어떡해요? Thế nhưng nếu như chúng ta rời khỏi và sống một mình thì như thế nào ạ? 안 되잖아요. Thì không được đúng không ạ? 여러분 잘 생각해 보세요. Chúng ta hãy cần suy nghĩ thật tốt ạ. 그 정과 욕심을 십자가에 못 박았다라고 말씀하셨습니다. Ở chỗ này có nói rằng thể xác và tinh thần của chúng ta đã bị đam mê của chúng ta đã được đóng đinh ở trên thập tự giá 나에게 rồi. 원하는 거 있잖아요. Chúng ta có những điều chúng ta mong muốn, 육신의 생각도 있고 những suy nghĩ dục vọng của thể 내가 xác. 하고 싶은 것도 있고 Có rất nhiều điều chúng ta 내가 muốn làm, 가고 싶은 데도 있고 cũng có rất nhiều nơi chúng ta 내가 muốn đi, 되고 싶은 것도 있잖아요. cũng có rất nhiều thứ chúng ta muốn trở thành. 근데 그게 하나님의 영광을 위한 것입니까? Thế nhưng những thứ đó có trở thành vinh quang của Đức Chúa Trời hay không? 아니면 버려야 돼요. Nếu không phải, chúng ta hãy bỏ đi. 그걸 십자가에 못 박아야 됩니다. Đó chính là việc chúng ta cần phải đóng đinh những dục vọng của mình trên thập tự giá. 정도 정말 우리 십자가에 못 박아야 됩니다. Hay là kể cả tình cảm chúng ta cũng cần phải đóng đinh trên thập tự giá. 따뜻함이 있어야 되지만 우리는 인정을 따라가는 것이 아니라는 겁니다. Cần phải có sự ấm áp ạ. Thế nhưng không phải chúng ta đi theo những tình cảm của loài người. 우리 뭘 따라갑니까? Chúng ta cần phải đi theo cái gì ạ? 말씀을 따라가는 거예요. Chúng ta cần phải đi theo lời của Chúa. 시편 119편 9절 주의 말씀을 따라 성갈 것이니라 라고 말씀하십니다. Vì thế nên trong sách Thi Thiên đoạn 119 câu 9 có nói rằng con đi theo lời của Chúa. 우리 말씀 따라가는 거예요. Chúng ta đi theo lời của Chúa 인정 따라가는 게 아니고 chứ không phải chúng ta đi theo loài người 목사 ạ. 따라가는 거 아니고 Cũng không phải đi theo mục sư 교파 따라가는 거 아닙니다. hay cũng không phải đi theo những người dẫn dắt nào cả, 말씀 따라가는 거예요. mà chúng ta đi theo lời của Chúa. 정 때문에 망한 사람이 누구예요? Những người mà bị hủy hoại bởi tình cảm là ai ạ? 아담이잖아요. Là Adam đấy ạ. 아내가 눈물을 흘리며 드셔보세요. Adam bị vợ nó nói là vừa khóc và vừa định nói là hãy ăn đi, và cuối cùng Adam đã ăn. 아담이 처음에는 어떻게 말했을까요? Trước đó thì Adam đã nói gì ạ? 안 먹어. Tôi không ăn. 저리 가. Hãy đi đi. 그랬는데 눈물 흘리며 이제 하와가 이렇게 이제 말하니까 이제 마음이 약해졌습니다. Thế nhưng mà khi mà Adam bắt đầu vừa khóc lóc xong vừa nói thì tấm lòng của khi mà Eva vừa khóc lóc vừa nói thì tấm lòng của Adam đã mềm đi. 나는 먹었는데 Cho ăn, tôi thấy cho. 나는 먹었는데 Tôi đã ăn rồi. 나는 죽는데 Tôi đã chết rồi. 당신 혼자 살려고 Còn anh định sống một mình à? 나 없으면 재혼하려고 그러죠. Và anh định là nếu như không có tôi thì anh đi tái hôn đúng không? 그러니까 그 예쁜 얼굴에 눈물이 뚝뚝 흐르니까 이 아담이 마음이 약해졌습니다. Và bởi vì gương mặt xinh đẹp đó sau rồi lại còn dùng chiêu đó là khóc lóc ạ. Như thế đây là tấm lòng của Adam đã trở nên mềm đi. 아담 잡수셔 그랬잖아요. Và cuối cùng Adam đã ăn nhỉ. 정은 있어야 되지만 그 정 따라가는 건 아닙니다. Chúng ta cần có tình cảm, thế nhưng chúng ta đừng đi theo tình cảm ạ. 욕심도 버리십시오. Chúng ta cũng bỏ đi những dục vọng của chúng ta. 우리는 교회가 있는 곳에 함께 해야 됩니다. Chúng ta cần phải ở nơi mà có hội thánh ạ. 뭐 공부를 하러 가든지 일하러 가든지 놀러 가든지 우리는 항상 교회하고 연결돼 있잖아요. Cho dù chúng ta có đi học ở đâu, cho dù chúng ta có đi làm việc ở đâu, hay chúng ta có đi chơi ở đâu, thì chúng ta luôn luôn tìm đến nơi mà có hội thánh của chúng ta, đúng không ạ? 우리는 그 믿음 안에서 살아가야 돼요. Chúng ta cần phải sống ở trong đức tin. 주님이 나를 위해서 죽으셨기 때문에. Bởi vì Đức Chúa Giêsu, Chúa đã chết vì chúng ta. 그래서 마가복음 10장 Xin Mác đoạn 10 ạ. 마가복음 10장 Xin Mác đoạn 10 ạ. 29절입니다. Câu 29 ạ. Xin Mác nhé.
29절, 30절. Câu 29, câu 30 chúng ta cùng đọc ạ. Đức Chúa Giêsu đáp: Thật ta bảo các con, không một ai vì ta mà tin lành từ bỏ nhà cửa, anh em, chị em, cha mẹ, con cái, đất ruộng, mà bây giờ ngay trong đời này lại không nhận gấp trăm lần hơn về nhà cửa, anh em, chị em, mẹ, con cái, đất ruộng cùng với sự bắt bớ và sự sống đời đời trong đời sau. 받지 못할 자가 없느니라. 예수님이 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói ạ. 그리스도와 그리스도를 위해서, 예수님을 위해서, 그리고 복음을 위해서 버린 사람은 정말 나중에 정말 100배로 받는다라고 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói là những ai ạ mà vì Đức Chúa Giêsu, vì Đấng Christ, vì tin lành của Chúa mà bỏ đi mọi thứ của mình thì sau này sẽ nhận được gấp trăm gấp ngàn lần. 신앙을 위해서 핍박을 받는 사람은 영광이 있다라고 말씀하셨습니다. Chúa cũng có nói rằng những người thực hiện đời sống đức tin mà bị bắt bớ đó là vinh quang của họ. 이 말씀은요, 집을 버리고 떠나라는 게 아닙니다. Cái lời nói này không phải là nói chúng ta rằng hãy bỏ nhà cửa của mình đi, sau đó rời khỏi nhà, hãy là ra khỏi nhà đâu ạ. 엄마 미워 Con ghét mẹ, 하고 이제 집을 나가는 게 아니라는 거예요. sau rồi bỏ nhà ra đi, không phải là như thế đâu ạ. 그리고 땅을 다 팔아서 교회 바치라는 것도 아닙니다. Và cũng không phải nói chúng ta rằng là hãy bán hết đất ruộng nhà mình đi, sau đó dâng lên hội thánh, không phải như thế ạ. 이 말은 그런 걸 버리라는 게 아니라 정말 주님만을 따라가라는 것을 말씀하시는 거예요. Đây không phải là lời nói với nghĩa đen như vậy, mà nó là một ẩn dụ ạ. Chúng ta không phải bỏ những thứ này đi, mà là chúng ta hãy đi theo đủ trời. 때로는 복음을 위해서 우리가 가족들과 떨어질 수도 있습니다. Đôi khi bởi vì tin lành, bởi vì việc giao giảng về tin lành của Chúa, chúng ta có thể tạm thời rời nhà của mình đi. 때로는 복음을 위해서 가족들과 다툴 수도 있습니다. Hoặc là đôi khi vì giao giảng về tin lành của Chúa mà chúng ta có thể tranh cãi với người trong gia đình. 말씀을 던지면 불화가 있잖아요. Bởi vì nếu như chúng ta nói về lời của Chúa thì lúc này cũng sẽ có sự tranh chấp. 우리가 말하면 불편해집니다. Bởi vì khi mà chúng ta nói ra thì đối phương cũng có thể cảm thấy bất tiện. 물론 우리가 말 안 하면 편하죠. Tuy nhiên nếu như chúng ta không nói ra thì cả hai đều cảm thấy thuận tiện, đúng không ạ? 그러나 영혼의 역사는 없습니다. Thế nhưng lúc này sẽ không có linh hồn được sinh ra. 그렇습니다. 그래서 우리는 정말 이제 그리스도를 위해서 살아가야 됩니다. Vì thế nên chúng ta cần phải thực sự sống một đời sống vì Đấng Christ. 예수님께서 요한복음 19장 30절 우리 함께 읽겠습니다. Sách Giăng đoạn 19 câu 30 chúng ta cùng đọc ạ. Khi đã nhận lấy giấm, Đức Chúa Giêsu nói: mọi việc đã hoàn tất rồi, Ngài gục đầu xuống chút linh hồn. 영혼이 돌아가십니다. 예수님이 나의 죄를 용서하시는 일을 다 이루셨습니다. Đức Chúa Giêsu ạ đã hoàn tất mọi công việc, đó là cứu vớt linh hồn của chúng ta. 한번 잠깐 보시겠습니다. Chúng ta cùng xem ạ.
예수님이 나의 죄를 용서하시기 위해서 십자가에서 못 박히셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã phải bị đóng đinh ở trên thập tự giá vì tội lỗi của chúng ta, 나를 위해서, vì chúng ta, 나 때문에, tại chúng ta, 나를 대신해서 để thay thế chúng ta. 예수님이 피를 흘리시고 돌아가셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã phải đổ huyết và đã mất. 그리고 예수님은 말씀하셨습니다. Và Chúa Giêsu đã nói, 다 이루었다. mọi việc đã hoàn tất ạ. 뭘 다 이루셨다. Cái gì đã hoàn tất ạ? 히브리서 9장 12절. Chúng ta cùng mở sách Hebrew đoạn 9 câu 11 ạ. Câu 12 ạ. 그럼 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. 염소와 Ngài đã hứa không là nơi chiến thánh một lần nữa cả, không đừng chỉ mở dây được bảo bầu nhưng dùng chính huyết mình để đem đến sự cứu chuộc đầy đủ với chúng ta. 오직 예수님의 피로 영원한 속죄를 이루셨습니다. Dùng chính huyết của Chúa Giêsu để đem đến sự cứu chuộc đời đời với chúng ta. 영원한 속죄를 다 이루셨습니다. Chúa đã ban chúng ta sự cứu chuộc đời đời. 나의 죄를 영원히 용서하셨습니다. Và Chúa đã tha thứ cho tội lỗi của chúng ta đời đời. 얼마큼요? Đến bao nhiêu ạ? 100년? 100 năm ạ? 1000년? 1000 năm ạ? 10,000년? Hay là 10.000 năm ạ? Không phải như vậy, 영원. mà là đời đời. 네. 과거에 네, 죄가 있잖아요. Chúng ta có những tội lỗi trong quá khứ 지은 죄가 있습니다. và cũng có những tội lỗi sẽ mắc phải trong tương lai. 그리고 미래에 미래 죄가 있습니다. Và có tội lỗi chúng ta sẽ mắc phải trong tương lai. 그리고 지을 죄가 있잖아요. Rồi tội lỗi chúng ta đang mắc hay là đã mắc. 과거의 죄, 그리고 현재의 죄, 미래의 죄. Tội lỗi ở quá khứ, hiện tại và tương lai. 내가 태어나서부터 죽을 때까지 지을 나의 모든 죄를 다 용서하셨습니다. Tội lỗi của chúng ta từ khi chúng ta sinh ra cho đến khi chúng ta chết đi, toàn bộ tội lỗi của chúng ta đã được Chúa tha thứ đời đời. 지은 죄도 영원히 용서하셨습니다. Tội lỗi chúng ta đã mắc cũng đã được tha thứ đời đời. 그리고 지을 죄도 영원히 용서하셨습니다. Và tội lỗi chúng ta sẽ mắc phải cũng đã được tha thứ đời đời. 자기 피로 영원한 속죄를 이루셨습니다. Bằng chính huyết của Chúa Giêsu. 우리가 이거 알면은 됐잖아요. Và chúng ta chỉ cần biết đến điều này là được. Chúng ta chỉ cần tin vào điều này là được. 그런데요. Thế nhưng ạ, 요한복음 16장 Sách Giăng đoạn 16 ạ, 9절입니다. câu 9 ạ. 우리 함께 읽겠습니다. Câu 9 chúng ta cùng đọc ạ. Về tội lỗi vì họ không tin ta. 아니하며. 자, 예수님을 안 믿는 것이지 죄입니다. Bây giờ ạ, tội ở đây đó chính là tội không tin vào Đức Chúa Giêsu. 예수님을 안 믿으면 지옥. Nếu như không tin vào Đức Chúa Giêsu thì sẽ phải trở về địa ngục. 예수님을 믿으면 천국 가는 겁니다. Còn nếu như tin vào Đức Chúa Giêsu là được lên thiên đàng. 그래서 우리는요, 이 지옥 갈 죄가 없습니다. Vì thế nên bây giờ chúng ta không còn tội phải trở về địa ngục nữa. 오직 안 믿는 죄만 지옥 가는 거예요. Chỉ có tội khiến chúng ta phải trở về địa ngục, đó là tội chẳng tin. 아시겠습니까? Mọi người biết chưa? 그래서 우리는 이 성경을 압니다. Vì thế nên chúng ta biết Kinh Thánh. 이 책이 사실이라는 것을 알아요. Chúng ta biết được rằng cuốn sách này là sự thật. 우리는 이 성경을 믿습니다. Và chúng ta tin vào Kinh Thánh. 말씀을 믿잖아요. Và chúng ta tin vào lời của Chúa. 이 성경은 사실입니다. Kinh Thánh là sự thật ạ. 그러니까 우리는 사실을 믿는 겁니다. Vì thế nên ở đây chúng ta tin vào sự thật. 진리는 사실이잖아요. Chân lý chính là sự thật. 어떤 사실을 우리가 믿습니까? Chúng ta tin vào sự thật gì ạ? 예수님의 피. Đó là huyết của Đức Chúa Giêsu. 예수님의 피는 사실이잖아요. Huyết của Đức Chúa Giêsu chính là sự thật. 예수님의 그 탄생과 죽음과 부활한 역사적인 일입니다. Bởi vì sự chết cũng như sự sống lại của Đức Chúa Giêsu là mang tính lịch sử. 예수님의 피가 사실이라는 것을 우리는 믿는 거예요. Chúng ta tin vào huyết của Đức Chúa Giêsu là sự thật. 믿음은 이런 겁니다. Đức tin là như thế này ạ. 자, 눈이 오고 있습니다. Ở đây có tuyết rơi. 그리고 여기에 얼음이 얼었어요. Bởi vì lạnh quá thế nên là nước bây giờ cũng bị đóng băng. 근데 이 얼음이 1cm입니다. Thế nhưng cái độ dày của tuyết lúc này, độ của băng tuyết lúc này chỉ là 1 cm. 그런데 이 사람은
하나님을 아는 사람입니다. Người này là người biết đến Đức Chúa Trời 교회 다녀요. và cũng đến hội thánh, 성경책 들고 있잖아요. còn cầm sách Kinh Thánh đây ạ. 아, 나는 여기를 걸어갈 거를 믿습니다. Và ông này nói rằng tôi tin được là tôi có thể đi qua được cái dòng sông này. 믿음이 충만해요. Tôi có đức tin đầy đủ. 근데 걸어가면 어떻게 Thế 됩니까? nhưng nếu như đi thì như nào ạ? 퐁당 빠져. Đương nhiên là sẽ bị rơi xuống đúng không ạ? 네. 그런데 Thế nhưng 여기 얼음은 1m가 얼었습니다. lúc này tuyết đã đóng băng đến dày 1 mét rồi. 이 사람은 교회 안 다닙니다. Cái anh này thì là người không đi hội thánh, 좀 무섭게 생기고 trông lại còn đáng sợ nữa cơ. 부담스럽게 생겼죠? Trông rất là đáng sợ đúng không ạ? 그런데 이 사람이 걸어가면 어떻게 될까요? Thế nhưng anh ta nếu như đi qua thì như nào ạ? Đi qua đấy ạ. Có thể đi qua được. 그래서 무엇이 중요합니까? Vì đấy nên điều quan trọng ở đây là gì 나의 ạ? 생각이 중요합니까? Điều quan trọng ở đây là suy nghĩ của chúng ta, tình cảm của chúng ta ạ? 내 느낌이 중요해요? Hay là điều quan trọng là cảm nhận của chúng ta ạ? 아닙니다. Không phải như thế ạ. 얼음의 두께가 중요한 거예요. Điều quan trọng ở đây là băng tuyết nó có dày hay 얼음이 얼마나 không. 얼었냐 그 사실이 중요한 거죠. Điều quan trọng ở đây là sự thật ạ, là băng tuyết nó dày bao nhiêu. 우리는 이 말씀을 통해서 구원을 받습니다. Chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi thông qua lời của Chúa. 하나님의 말씀이 나의 죄를 다 용서했다라고 말씀하시니까 우리는 그걸 믿는 거예요. Bởi vì Chúa nói với chúng ta rằng nhờ vào huyết của Đức Chúa Giêsu mà mọi tội lỗi chúng ta đã được tha thứ. Chúng ta chỉ cần tin vào điều đó là được. 이 말씀을 깨달을 수 있도록 성령님이 우리를 도와주십니다. Đức Thánh Linh cũng giúp đỡ chúng ta để chúng ta nhận biết và hiểu đến lời của Chúa. 그래서 베드로전서 1장 23절 우리 한번 Chúng 읽겠습니다. ta còn đọc sách Phi-e-lơ ạ. 너희가 Nhận được tái sinh không phải bởi hạt giống dễ hư nhưng bởi hạt giống không hề hư hại. Đó là bởi hạt giống và bền vững của Đức Chúa Trời. 말씀으로 되었느니라. 너희가 거듭난 것이 말씀으로 되었느니라. Anh em được tái sinh không phải bởi hạt giống dễ hư hoại 이 말씀은 썩지 않는 씨입니다. mà là bởi hạt giống không hề hư hoại, 생명이 있는 거예요. là sự sống ạ. 그렇잖아요? đúng ạ. 씨를 심으면 뭐가 나옵니까? Nếu như chúng ta gieo hạt giống xuống thì có cái gì mọc lên ạ? 가이? 싹이 나오죠, 싹이. Sẽ mọc mầm lên đúng không ạ? 그리고 나중에 열매가 Và 나오죠. sau này mới ra trái, ra cây, ra trái. 그 썩지 않는 씨에는 생명이 있거든요. Và ở bên trong cái mầm đó có sự sống. 생명은 움직이는 거예요. Sự sống nó khiến cho chuyển động. 나에게 생명이 있다. Nếu như chúng ta có sự sống, 그럼 나는 움직이는 거예요. vậy thì chúng ta cũng cần phải chuyển động. 안 움직인다. Nếu như chúng ta không chuyển động ạ, 그분은 다시 생각해 보셔야 돼요. thì người đó cần phải suy nghĩ lại. 생명이 없을 수도 있습니다. Có thể rằng chúng ta đang không có sự sống. 우리는 살아있고 항상 있는 말씀으로 구원을 받았습니다. Chúng ta đã thông qua lời hằng sống của Chúa mà nhận được sự cứu rỗi. 그래서 이 영생은 마음과 생각과 감정과 느낌, 교회 열심 헌금하고 아무 상관이 없습니다. Vì thế nên là sự sống đời đời của chúng ta không có liên quan một chút nào đến tâm trí, tư tưởng, tình cảm hay cảm giác hay là việc chúng ta đến hội thánh. 아, 나는 죄가 많아요. Tôi có nhiều tội lỗi, 천국 못 가겠어요. tôi không thể nào lên được thiên đàng. 그리고 착한 일을 하면 천국 갈 수 있습니다. Và nếu như tôi làm nhiều việc thiện thì tôi có thể lên được thiên đàng. 아닙니다. Không phải như vậy đâu ạ. 아무 상관없습니다. Những điều này không liên quan gì đến sự cứu rỗi của chúng ta. 그리고 기쁘고 뭐 눈물을 흘리고 뭐 한다고 해서 구원 받은 거하고는 아무 상관없습니다. Hay là chúng ta cứ vui mừng rồi chúng ta rơi nước mắt là nhận được sự cứu rỗi, cũng không phải như vậy. 짜릿하고 화끈한 느낌도 구원하고 아무 상관없습니다. 네, 그 느낌도 구원하고 아무 상관없습니다. Cảm nhận của chúng ta cũng không liên quan gì đến sự cứu rỗi của chúng ta. 교회 열심히 가고 헌금 많이 한다고 해서 구원 받는 거 아닙니다. Hay là cứ không phải chúng ta cứ đến hội thánh sau đó dâng hiến nhiều là chúng ta nhận được sự cứu rỗi, không phải như vậy. 기도 많이 하고 이적을 체험하고 방언하며 특별한 은사를 받고 정말 천국 지옥을 본 사람이라도 구원 안 받으면 천국 못 갑니다. Cho dù người này có cầu nguyện nhiều, có làm nhiều phép lạ, có nhiều tiếng lạ, có nhiều nhìn thấy mặc khải của Chúa, có thể nhìn thấy thiên đàng và địa ngục rồi, thế nhưng người này chưa nhận được sự cứu rỗi thì cũng vẫn phải trở về địa ngục. 구원은요 영생을 얻는 것입니다. Sự cứu rỗi đó là sự đón nhận sự sống đời 죄를 đời, 용서받는 거예요. nhận được sự tha thứ về tội lỗi, 거듭나는 거예요. được sinh lại 성령을 받는 거예요. và đón nhận được Đức Thánh Linh 그리고 하나님의 아들이 되는 겁니다. và trở thành con cái của Đức Chúa Trời, 그리고 의인이 됩니다. trở thành người công chính. 죄인에서 의인으로 바뀌는 거예요. Từ tội nhân bây giờ trở thành người công 그리고 chính 천국 가는 겁니다. và bây giờ được lên thiên đàng. 구원받은 사람은 천국 가는 거예요. Những người nhận được sự cứu rỗi sẽ được lên thiên đàng. 네, 그래서 구원받은 사람의 입에는 항상 찬송이 있습니다. Vì thế nên là ở mồm miệng của những người nhận được sự cứu rỗi luôn có thánh ca. 그 마음 가운데 정말 주님을 찬양하며 살아갑니다. Chúng ta trong đời sống của chúng ta luôn luôn sống một đời sống ca ngợi Chúa. 우리는 하나님의 선물을 받았기 때문에
우리에게는 찬송이 있습니다. Bởi vì chúng ta đã nhận được món quà của Đức Chúa Giêsu nên chúng ta mới ca ngợi Chúa. 이 사실을 믿는 사람에게는 기쁨이 있어요. Và những người tin vào cái sự thật này có niềm vui. 그래서 어떤 어려움 속에서도 주님을 찬양합니다. Vì thế nên trong hoàn cảnh khó khăn nào đi chăng nữa, chúng ta cũng ca ngợi Chúa. 한번 잠깐 우리가 함께 노래 불러볼까요? Chúng ta cùng hát thánh ca đúng không ạ? 네, 찬송가 186장입니다. Thánh ca là 118 là của Hàn Quốc. 찬송가 보세요. 찬송가 보시고. Mọi người nhìn vào thánh ca của mình nhá. 자, 여기 보십시오. Nhìn được thứ năm 찬송가. 우리 응아의 한국 형제 자매님들은 찬송가 보시고 Người Hàn Quốc thì nhìn vào sách thánh ca, còn người Việt Nam thì nhìn lên đây là được rồi ạ. 여기 보시고 Người Việt Nam nhìn lên đây là rồi ạ. 자, 우리 함께 부르겠습니다. Chúng ta cùng hát ạ. 기히 Chúa yêu chiều nào gọi tôi một đêm theo Ngài trong khi ngôi cho tôi xa lòng Ngài thật trăng trong ngoài Chúa ơi tôi lại Ngài nay tôi xin lại đây xin huyết lưu nơi vô tha làm tôi sạch trắng hơn ngàn. 나의 피는 나의 피는 나의 피가 아니라 우리 주님의 피는 정말 깨끗한 겁니다. Huyết của Chúa chúng ta thực sự là thanh sạch. 그 주님의 피가 나의 죄를 깨끗게 했습니다. Và chính nhờ huyết thanh sạch của Chúa đã khiến cho chúng ta được thanh sạch. 찬송가 184장입니다. Và đây là thánh ca trang 184 ạ. 자, 1절만 같이 부르겠습니다. Chúng ta chỉ hát lời 1 thôi ạ. Lòng tôi này sao cho chân ba con xin ngài ra với Chúa Giêsu bình tin ngài phồn chi Chúa cha con xin ngài ra với Chúa Giêsu với cho màu niềm liên nào cho tôi sao cho môn thuyết hỡi trang nhờ chi thác lòng hoàn toàn yêu liên mắt Chúa Giêsu. 나의 죄를 씻기는 것은 예수님의 피밖에 없습니다. Mọi tội lỗi của chúng ta đã nhờ vào huyết của Chúa Giêsu để được tẩy sạch. 찬송가 209장입니다. Thánh ca trang 209 ạ. 우리 함께 부르겠습니다. Chúng ta cùng hát ạ. Ngài vui hơn nó Thiên Giêsu Christ làm Chúa cứu mình từ đây đi mong mừng vui ca múa đi khắp mọi nơi truyền bá tin Ngài Ngài vui lên Ngài sung sướng khi Chúa giơ tội sạch sẽ mọi đường sẽ sự đồng tôi tin cứ hàng ngày cho tôi an ninh vui sống mọi ngày Ngài vui lên Ngài sung sướng khi Chúa giơ tội sạch sẽ mọi đường. 기쁜 날입니다. Ngày vui vẻ ạ. 예수님의 피를 아는 날, Ngày mà chúng ta biết đến Đức 구원받은 날, 영생을 얻은 날, Ngày mà chúng ta biết đến huyết của Chúa Giêsu, ngày mà chúng ta nhận được sự sống đời đời. 기쁜 날입니다. Đó chính là ngày vui vẻ. ngài vui vẻ, ngài sung sướng. 기쁜 날이에요, 기쁜 날. Ngày vui vẻ ạ. 그래서 시편 118장 15절에요. 기쁜 소리, 구원의 소리가 있다라고 말씀하십니다. Vì thế nên trong sách Thi Thiên có nói rằng có tiếng vui mừng của cứu rỗi. 사도행전 3장 19절 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ. Vậy anh em đi ăn năn và trở về với Đức Trời để tội mình được xóa bôi. 이같이 하면 육게 알게 되는 날이 주 앞에 부터 이를 것이요. 유쾌하게 되는 날이 있습니다.
Có ngày mà chúng ta được xóa bôi về tội lỗi, 기쁜 날, ngày vui vẻ ạ, 즐거운 날, ngày vui mừng ạ, 감사하는 날, ngày cảm ơn ạ, 행복하는 날이 있어요. ngày hạnh phúc ạ. 그래서 골로새서 1장 6절 Vì thế nên là sách Cô-lô-se chúng ta cùng đọc ạ. 이 Tin lành này đem 복음이 đến kết quả phát triển khắp thế giới cũng như giữa anh em. Từ này anh em đã nghe và hiểu ân điển thực sự của Đức Chúa Trời. 열매를 맺어 자라는도다. 하나님의 은혜를 깨달은 날이 있습니다. Có ngày mà chúng ta biết đến ân huệ của Đức Chúa Trời. 날짜는 몰라도 되지만 그 날은 꼭 있어야 됩니다. Chúng ta có thể không biết nhớ rõ ngày đấy nhưng mà nhất định phải có ngày đó ạ. 오늘 구원받으신 분은 오늘이 구원받은 날이에요. Ngày hôm nay những người nhận được sự cứu rỗi ngày hôm nay thì đây chính là ngày nhận được sự cứu rỗi của chúng 어제 ta. 구원받으신 분들은 어제가 구원받은 날입니다. Hay là ví dụ ai nhận được sự cứu rỗi ngày hôm qua thì nhớ ngày hôm qua là được ạ. 구원받은 사람은 그 날부터 열매를 맺어서 자라가는 겁니다. Bởi vì bắt đầu từ ngày chúng ta nhận được sự cứu rỗi, chúng ta sẽ sống và sinh ra trái. 그리고 하나님은 그 그리스도인 그 자녀를 항상 보고 계십니다. Và Đức Chúa Trời sẽ luôn luôn nhìn vào con cái của Đức Chúa Trời, của Đấng Christ. 로마서 6장 6절 2절 우리 함께 읽겠습니다. Sách Roma chúng ta cùng đọc ạ. 그런즉 우리가 무슨 말하리요 은혜를 더하게 ha려고 죄에 sống 더하게 với lỗi để ân điển 되며 để 그럴 dư 수 ra sao? 없느니라. Không hề như vậy, chúng ta đã chết đối với tội lỗi thì làm sao được sống trong tội lỗi được? 우리가 죄를 용서받았지만 그 은혜를 더하기 위해서 죄를 더 지을 수가 없다는 겁니다. Chúng ta đã được tha thứ về tội lỗi, thế nhưng chúng ta không thể nào cứ bởi vì việc được tha thứ rồi mà chúng ta lại sống và mắc tội lỗi bừa bãi. 우리가 주님을 찬양하는 생활이 무엇입니까? Đời sống ca ngợi Chúa là đời sống như thế nào ạ? 하나님의 영광과 하나님의 하신 일을 선포하는 거잖아요. Đó chính là đời sống mà chúng ta cần phải tuyên bố và rao giảng về tin lành của Chúa, về vinh quang của Chúa. 우리가 무엇을 하든지 하나님의 영광을 위해서 하는 겁니다. Chúng ta làm gì cũng là làm vì vinh quang của Đức Chúa Trời. 그리고 내게 주신 모든 은혜를 보답하며 살아가는 겁니다. Và chúng ta sống một đời sống báo đáp được mọi ân huệ mà Chúa ban cho chúng ta. 우리가 하나님의 영광을 위해서 하고 만민에게 이 복음을 전하는 것입니다. Chúng ta sống một đời sống vì vinh quang của Đức Chúa Trời và rao giảng về tin lành của Chúa. 우리의 거듭난 것이 말씀으로 되었기 때문에 우리의 신앙생활도 말씀으로 이루어집니다. Bởi vì chúng ta đã được tái sinh, thế nên đời sống đức tin của chúng ta cũng sẽ được thực hiện. 그래서 빌립보서 2장 12절 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta đọc sách Philip ạ. 그러므로 나의 사랑하는 자들아 너희가 나의 셋 때문 아니라 더욱나 지금다운 때에도 항상 걱정하여 그리고 떨리고 hãy lấy lòng sợ 너희 sệt để 구원을 mà hành sự cứu rỗi của chính mình. 우리는 항상 복종하여 두렵고 떨림으로 구원을 이루어야 됩니다. Chúng ta cần phải luôn luôn run rẩy và mang theo tấm lòng run rẩy sợ sệt hoàn tất sự cứu rỗi của chính mình. 이 구원은 영원 구원이 아닙니다. Bởi vì sự cứu rỗi này 생활 구원입니다. không phải nói đến sự cứu rỗi về linh hồn 이 nữa, 생활 구원은 무엇으로 이루어 mà 갑니까? là nói về sự cứu rỗi về đời sống của chúng ta. Đời sống của chúng ta cần có cái gì ạ? 말씀입니다. Có lời của Chúa. 우리가 구원받은 그 말씀, Chúng ta cần phải có lời của 그 Chúa. 말씀을 항상 복종하고 Và chúng ta luôn luôn vâng phục theo lời của Chúa. 하나님을 두렵고 떨림 가운데 경외하며 생활하는 Chúng ta mang theo tấm lòng run rẩy và sợ sệt, kính sợ Đức Chúa Trời mà thực hiện đời sống đức tin. 히브리서 11장 6절 우리 함께 Hebrew đoạn 11 câu 6 chúng ta cùng đọc ạ. 믿음이 없이는 기쁘시기 못하나니 하나님께 나아가는 자는 반드시 그가 계신 것과 또한 그가 자기를 찾는 자들에게 선주시는 이심을 믿어야 할지니라. 우리의 신앙생활은 믿음으로 하는 거예요. Đời sống đức tin của chúng ta là đời sống theo đức tin. 하나님은 하나님은 이 믿음을 기뻐하십니다. Đức Trời vui mừng vì cái đức tin này của chúng ta. 믿음의 결국 영혼의 구원을 받습니다. Bởi vì nhờ vào đức tin mà kết cục chúng ta sẽ đón nhận được sự cứu rỗi về linh hồn. 구원받은 그 믿음을 기뻐하시고 Chúng ta tin về việc chúng ta nhận được sự cứu rỗi. 한 사람이 구원받으면 천국에서는 잔치합니다. Khi mà có một người nhận được sự cứu rỗi thì tại thiên đàng của Đức Chúa Trời sẽ mở tiệc mừng. 그리고 우리가 이 믿음으로 살아갈 때 하나님은 기뻐하십니다. Và khi mà chúng ta sống ở theo đức tin thì Đức Chúa Trời sẽ vui mừng. 우리는 이 믿음 가운데 소망이 이루어지잖아요. Và khi chúng ta sống ở trong đức tin thì mọi niềm hy vọng của chúng ta sẽ 우리의 trở thành 소망은 hiện thực. 무엇입니까? Niềm hy vọng của chúng ta là gì ạ? 예수님을 다시 만나는 겁니다. Đó là gặp lại Đức Chúa Giêsu. 고린도 전서 15장 Chúng ta cùng mở sách Cô-linh-tô nhất đoạn 15 ạ. (51절입니다) Câu 51 ạ. 자, 우리 함께 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc ạ.
자, 잠깐만요. 51절, 52절. 네, 우리 함께 읽겠습니다. Câu 51, 52 chúng ta cùng đọc ạ. 보라, 내가 Đây, tôi 너희에게 tỏ cho 비밀을 nhau một sự mở 말하노니 rộng. 우리가 Chúng 다 ta sẽ 잠잘 không 것이 hết nhưng 아니요 tất cả sẽ được 마지막 biến hóa trong 나팔에 thời khắc, 순식간에 trong 호련히 nháy mắt 다 và lúc 변화하리니 tiếng kèn 나팔 소리가 tiếng 나면 kèn sẽ 죽은 thổi, 자들이 người 썩지 chết sẽ 아니할 sống lại, 것으로 다시 không còn thời gian nữa 살고 và 우리도 chúng ta sẽ được biến 변화하리라. hóa. 네. 순식간에 호련히 변화하리니 Và trong một khoảnh khắc ạ, chúng ta sẽ được biến hóa. 예수님이 오시면 우리는 공중에서 주님을 만납니다. Khi mà Đức Chúa Giêsu đến ạ, thì chúng ta sẽ được gặp Chúa ở trên không trung. 그때 나팔 소리가 들리는 거예요. Khi đấy chúng ta sẽ được nghe tiếng kèn ạ. 빠바바밤. Tiếng kèn như thế đấy ạ. 구원받은 사람만 이 나팔 소리를 들을 수 있습니다. Và chỉ có những người nhận được sự cứu rỗi mới có thể nghe được tiếng kèn này. 그리고 그 순간 순식간에 변화됩니다. Và ở trong khoảnh khắc đó chúng ta sẽ được biến đổi. 엄청 예쁘게 바뀝니다. Chúng ta sẽ được thay đổi ạ, một cách rất là đẹp đẽ. 여러분 기대하세요. Chúng ta hãy chờ đợi nhé. 이쁘게 바뀌어요. Chúng ta sẽ được thay đổi một cách đẹp đẽ. 그리고 그 말씀으로 나를 오라고 부르십니다. Và Chúa sẽ kêu gọi chúng ta đến bằng lời của Chúa. 하나님은요 한 사람 한 사람 그 이름을 다 부르십니다. Đức Chúa sẽ kêu từng tên của từng người một 말씀으로. bằng lời của Chúa. 그리고 자기를 찾는 자들에게 상 주시는 이심을 믿어야 할지니라. Và những người tìm kiếm đến Chúa thì sẽ nhận được phần thưởng của mình. 요한계시록 21장 12절에 그의 일한 대로 갚아 주시리라라고 말씀하십니다. Trong sách Giăng thì có nói rằng Đức Chúa Trời sẽ báo trả cho mỗi người tùy theo công việc họ làm. 우리가 일한 대로 예수님이 나에게 상을 주십니다. Đức Chúa Giêsu sẽ ban thưởng cho chúng ta tùy theo công việc chúng ta đã làm. 그 영광을 바라보는 믿음이 있고 그게 나의 소망입니다. Và chúng ta khi có niềm đức tin, có niềm hy vọng đó chính là đón nhận được phần thưởng của Chúa. 그리고 우리는 그 믿음으로 소망이 이루어지고 영원한 사랑으로 들어가는 겁니다. Và khi mà chúng ta có cả đức tin và cả niềm hy vọng rồi thì bây giờ chúng ta sẽ vào vương quốc thiên đàng đời đời. Đức Chúa là tình yêu thương. 그래서 믿음, 소망, 사랑 중에 가장 제일은 사랑이다라고 말씀하셨습니다. Vì thế nên Chúa có nói rằng trong đức tin, trong đức tin, hy vọng và tình yêu thương thì tình yêu thương là cao trọng hơn cả. 자, 그 사람은 천국에 갑니다. Và người này sẽ được lên thiên đàng. 여러분 가실 수 있겠어요? Các bạn có thể đi được hay không ạ? 그 사람은요 천사가 모시옵니다. Và người đó sẽ được thiên sứ của Đức Trời đón tiếp rồi đi. 요한 웨슬레라는 목사님이 계셨습니다. Có một mục sư tên là 요한 웨슬레 목사님. John Wesley. 그분은 1738년 5월에 구원받으셨습니다. Và mục sư John này nhận được sự cứu rỗi vào năm 1738 ạ. 천천히 하세요. không 음악은 우리를 즐거움입니다. Không sao đâu, tại vì âm nhạc khiến cho chúng ta vui mừng. 자, 이분은요 마지막에 이 말씀을 하시고 돌아가셨습니다. Và trước khi mất ạ, thì mục sư John đã nói một câu này. 세상에서 가장 좋은 것은 하나님께도 우리와 함께 하신 것이다. Điều tốt nhất ở trên thế gian đó chính là việc Đức Trời ở cùng với chúng ta. 그리고 D.L. 우디 선생님은 1855년 4월 20일 날 구원받았습니다. Ở bên dưới ạ, là mục sư, tôi xin giới thiệu mục sư Moody, là mục sư được nhận sự cứu rỗi vào ngày 21 tháng 4 năm 1855. 이분은 돌아가시기 전에 땅이 물러간다. 내 눈앞에 하늘이 열려 있다라고 말했습니다. Và trước khi mất ạ, thì mục sư có nói rằng là đất mở ra và trước mặt tôi đó là trời của Đức Trời. 하나님이 나를 부르고 있다. Đức Trời đang gọi tôi. 나는 가야만 한다. Tôi chỉ cần đi. 우리의 죽음은 이와 같을 겁니다. Sự chết của chúng ta cũng giống như thế này, 아름답고 rất là đẹp đẽ 가장 편안하고 và bình an nhất, 행복하게 죽음. hạnh phúc nhất ạ. 물론 우리는 죽지 않고 예수님을 만날 수 있는 시대에 살고 있죠. Tuy nhiên thì chúng ta đang sống ở trong thời đại đó là có thể chúng ta vẫn chưa chết, nhưng Đức Chúa Giêsu đã đến thế gian và chúng ta sẽ gặp Đức Chúa Giêsu khi chúng ta còn sống. 얼마나 좋은 일이에요. Vậy thì đó là việc tốt để biết bao, đúng không ạ? 그러니까 주님을 위해서 열심히 살아보세요. Thế nên chúng ta hãy sống một đời sống chăm chỉ vì Chúa 진짜 부탁드립니다. và nhờ tất cả mọi người đấy ạ. 예수님이 나를 위해서 죽으셨잖아요. Bởi vì Đức Chúa Giêsu đã chết vì chúng ta. 무엇 하시겠습니까? 무엇을 하시겠습니까? Chúng ta sẽ làm cái gì ạ? What are you doing? Chúng ta đang làm cái gì ạ? Now. Bây giờ chúng ta đang làm cái gì đấy ạ? Jesus died for me.
Đức Chúa Giêsu Christ ạ, 누가 한 말입니까? đang gọi chúng ta. Ai đang nói câu đó ạ? 진제돌프 백작이라고 그분이 말씀하셨습니다. Có một học giả và học giả đó đã nói câu này. 예수님이 나를 위해서 죽으셨는데 뭘 하고 계십니까? Đức Chúa Giêsu đã chết thay cho chúng ta. 뭘 하고 있습니까? Vậy thì chúng ta đang làm cái gì? 정말 이런 그리스도인의 죽음을 맞이하셔야 되잖아요. Chúng ta cần phải đón tiếp Chúa. 정말 우리가요 이 복음을 위해서 이제 정말 살아야 됩니다. Chúng ta cần phải sống vì tin lành này. 여기 보시면은요, 우리 교회들이요 이렇게 많이 있습니다. Chúng ta cùng nhìn đến đây, hội thánh của chúng ta đang có rất nhiều trên thế giới. 오른쪽은 한국 지역 교회들입니다. Khu vực bên phải đây ạ, đó là các hội thánh của chúng ta có ở Hàn Quốc. 왼쪽은 외국 교회입니다. Khu vực bên trái đó là các hội thánh có ở nước ngoài. 미국, 영국, Mỹ, 유럽에 Anh, châu Âu. 교회들이 많이 있고 Toàn bộ các nước ở châu Âu đều có hội thánh của chúng ta. 네팔에도 있고 Hay là Nepal cũng có, Mongolia 있고, Mông Cổ cũng có, Myanmar도 있고, Myanmar cũng có, 베트남에도 있죠. Việt Nam cũng có đấy ạ. 하노이 교회. Hội thánh Hà Nội của chúng ta này. 베트남은 교회가 3개입니다. Hội thánh của chúng ta ở Việt Nam thì có 3 hội thánh ạ. 여기 옛날에 제가 이렇게 찍어놔가지고 쌀공 소속교회가 없네요. 그리고 그 외에 많은 나라들이 Và ngoài chúng ta thì có rất nhiều các nước khác nữa, hội thánh của chúng ta rất là nhiều. 남미에도 Ở Nam Mỹ này 교회들이 많이 cũng có rất nhiều ạ. 러시아에도 Hay là ở Nga cũng có. 중국에도 우리 교회가 많죠. Trung Quốc cũng rất nhiều hội thánh của chúng ta. 이제 베트남에도 교회가 많이 생길 겁니다. Việt Nam của chúng ta cũng sẽ có nhiều hội thánh thôi ạ. 아프리카에도요. Khu vực châu Phi nữa 엄청 많아요. có rất nhiều. 지금 아프리카에요. 보바 목사님과 많은 목사님들이 그 정말 이 복음을 위해서 목숨을 걸고 이렇게 말하고 계십니다. Và bây giờ ở bên châu Phi ạ, mục sư Boba là người dẫn dắt và đã đi cùng rất nhiều mục sư khác đi rao giảng ở châu Phi, có rất nhiều người nhận được sự cứu rỗi. 마지막으로 이 영상 보고 마치겠습니다. Cuối cùng chúng ta sẽ xem đoạn video này để kết thúc ạ. We will continue to preach the gospel because we cannot stop. Because Africa have to be safe. It is our duty. It is my burden. And I think there is no rest until I die. 보바 목사님의 가장 가깝고 오랜 동역자이셨던 바브리스 목사님. 아프리카 전역을 돌며 복음 전파에 전심 전력을 다했습니다. And I spread too much and I casting demons. Sometimes when I walk in the church, people begin to fall. So when somebody I sit and sit in my chair after he remain there and he recover his health, the 12th of November 2010. I cannot forget that day because I'm ready to die for that gospel. 올 2월 달에 갑자기 그 보건 목사한테 전화가 왔어요. 울면서 바브리스 목사가 죽었다고. 감염병이 심해져가지고 도저히 살 수 없는 그런 상황이라서 자기가 죽을 걸 알고 나 주님 앞에 돌아간다. 그러면서 마지막으로 그 형제들한테 계속 복음을 전하라고 이렇게 3번이나 말을 하고 그리고 이제 주님이 데려가셨다고 그래요. 감사합니다. 돌아가시기 직전까지도 끝까지 복음을 전하라. 오로지 복음을 전하라. 외치셨던 바브리스 목사님. 정말 복음을 위한 부끄러움과 헌신의 일하던가 사랑이라던가 그런 것들 정말 저런 없고요. 그냥 들으면서 말이 없는 거예요. 선교 첫날 반가운 손님이 찾아왔습니다. 저기 이번 주 월요일 날 구원받은 우리 교회를 이단이라고 비난하던 유명한 아벨 목사님이신데요. 그분의 구원 간증을 들으러 갔습니다. Ça fait 40 ans que je pensais servir Dieu. En sciences économiques à l'université en Iran, j'avais pensé rencontrer Dieu.
dans les diplômes de formation, dans les instituts théologiques, 3000, 5000, j'ai formé des masters. Et qu'on me dise, il y a une semaine, et que je reçois, il y a une semaine. Tout ça. 원로 목사님의 후회의 눈물. 그의 절규가 우리의 심장을 강하게 두드립니다. 자신을 주님 안에 갓 태어난 아이라 말하는 아벨 목사님은 이제 40년간의 목사직을 내려놓고 의자 만드는 일을 하며 형제로서 천천히 말씀을 다시 배우고 계십니다. 이번 수양회를 통해 구원받으신 300여 명의 형제자매님들이 침례를 받으러 긴 줄을 서 있습니다. 아프리카 형제자매님들의 가진 역경과 죽음까지 불사한 헌신과 희생을 통해서 지옥에서 천국으로 건진받은 영혼들, 주님 보시기에 너무나 빛나는 영혼들입니다. 아프리카 미션센터 부지를 방문한 선교팀. 하브리스 목사님께서 꿈이라고 이야기하셨던 미션센터가 지어질 곳입니다. 비록 아직은 아무것도 보이지 않지만 땅을 가지고 기반을 세워서 미션센터가 완공되면 이곳을 통해 아프리카 전역에 더욱 활발히 복음이 전해질 것입니다. 정말 우리가 이렇게 살아야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải thực sự sống như thế này ạ. 예수님의 피를 아는 사람이라면, 예수님의 피를 아는 사람이라면, Nếu như chúng ta là người biết đến huyết của Chúa Giêsu, 영생을 얻었다면, nếu như chúng ta đã nhận được sự sống đời đời, 기쁨이 있다면, thì nếu như chúng ta có niềm vui, 우리가 복음을 안다면 nếu như chúng ta biết đến tin lành, 전해야 돼요. thì chúng ta cần phải rao giảng. 기도드리시고, Chúng ta cầu nguyện ạ. 자, 기도드리시고 선찬식 하겠습니다. Cầu nguyện xong chúng ta sẽ thực hiện lễ thực thánh ạ. 하나님 아버지 감사드립니다. Chúng con rất là cảm tạ ơn Chúa là Cha của chúng con. 우리를 사랑하시고 또 우리의 죄를 예수님의 피로 영원히 용서해 주신 것을 감사드립니다. Chúng con rất là cảm tạ ơn Chúa đã yêu thương chúng con và tha thứ cho tội lỗi của chúng con đời đời thông qua sự đổ huyết của Đức Chúa Giêsu. 우리가 무엇을 하든지 하나님의 영광을 위사하고 또 그 은혜에 보답하는 생활이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Vì xin Chúa người giúp đỡ để chúng con làm gì cũng là làm vinh quang của Đức Trời và chúng con có thể sống một đời sống báo đáp được ân huệ đó. 우리가 복음과 함께 구원을 받고 또 복음을에 합당하게 생활하며 복음을 위해서 수고할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa người giúp đỡ để chúng con đón nhận khổ nạn của tin lành của Chúa. Chúng con sống một đời sống xứng đáng với tin lành và ở trong khổ nạn chúng con rao giảng về tin lành của Chúa. 이 시간 또 우리에게 말씀을 주신 것을 감사드립니다. Chúng con rất là cảm tạ ơn Chúa đã ban chúng con lời của Chúa trong thời giờ này. 이 말씀을 잊지 아니하고 정말 이 말씀대로 행할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa người giúp đỡ để chúng con không quên đi lời của Chúa mà sống theo điều Chúa dạy dỗ chúng con. 그리고 만민에게 복음을 전파하신 말씀대로 우리가 복음을 말하며 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Và giống như lời Chúa nói với chúng con đó là hãy rao giảng cho muôn dân. Nguyện xin Chúa người giúp đỡ để cho chúng con có thể rao giảng về tin lành của Chúa cho nhiều người. 하나님 Nguyện, 도와주세요. nguyện xin Cha người giúp đỡ. 예수님 이름으로 기도드립니다. Chúng con thính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 고린도전